Kịch Trung Review kính chào quý vị. Rặn đi, nào. Cố gắng lên cô Giang, thấy đầu bé rồi. Rặn mạnh lên. Sắp ra rồi, cố lên. Cận Thời Xuyên, anh thật sự hận tôi đến thế sao? Ngay cả khi con chúng ta chào đời, anh cũng không muốn đến nhìn một cái. Trời ơi, ai hiểu cho tôi với, tôi chỉ là đọc một cuốn tiểu thuyết trong ký túc xá thôi mà. Vậy mà ngủ một giấc lại xuyên vào cuốn tiểu thuyết đang đọc dở thế này, lại còn biến thành một đứa trẻ sơ sinh nữa chứ. Chúc mừng cô Giang nhé. Là một bé gái rất kháu khỉnh đấy ạ. Cô Giang, họ Giang ư? Chẳng lẽ là nữ chính trong bộ vợ tội nghiệp của tổng tài nghìn tỷ Giang Uyển Nguyệt sao? Mình nghe nhầm à? Sao cứ như là con gái mình đang nói chuyện vậy? Vậy thì chẳng phải mình là đứa bé vừa sinh ra đã bị hại chết, Cận Nhuyễn Nhuyễn sao? Tiêu đời rồi, người ta toàn xuyên vào truyện ngọt sủng, sao mình lại xuyên vào cuốn tiểu thuyết ngược tâm thế này? Người mẹ này của mình chắc chắn xứng danh là nữ chính thảm nhất lịch sử. Khi đang mang thai đã bị nam chính Cận Thời Xuyên, cũng chính là nữ phụ bị ba tôi hiểu lầm là Bạch Nguyệt Quang, rồi bị hành hạ đến sống dở chết dở. Thậm chí sau khi ông ta hại chết mình, còn muốn lấy thận của mẹ mình để thay cho cô ta. Là mẹ có lỗi với con, xin lỗi con. Giấy hiến thận, ký vào đây đi. Hình như là chỉ mình tôi nghe được tiếng lòng của con gái. Con bé nói rằng Thời Xuyên sẽ lấy thận của tôi để thay cho Giang Tiên Nhi. Chuyện đó là thật sao? Trước khi mẹ tôi qua đời, ba tôi thậm chí còn đưa mẹ tôi đến. Sao tự nhiên lại buồn ngủ thế này? Nếu đã dậy thì ngủ một giấc trước đã. Con gái ngoan, con đừng ngủ vội. Ba con đã đưa mẹ đi đâu rồi? Tiên Nhi muốn ăn chiếc bánh kem do chính tay em làm cho cô ấy. Em đi làm cho cô ấy một cái đi. Cái giọng điệu tổng tài bá đạo, vừa lạnh lùng, thờ ơ, lại vừa có chút khinh khỉnh thế kia. Chắc chắn là ba mình không sai vào đâu được. Quả nhiên nam chính trong tiểu thuyết đều đẹp như người mẫu cả. Nhưng dù ông ta có đẹp trai đến đâu, dám bắt nạt mẹ xinh đẹp của con thì cũng tuyệt đối không thể tha thứ. Thời Xuyên, con bây giờ không thể rời xa em được. Hơn nữa, em mới sinh con không lâu, vẫn còn đang trong thời gian ở cữ. Sinh con thì đã sao nào, có chết đâu mà lo. Tiên Nhi nói đúng đấy, có chết đâu mà lo. Hơn nữa mấy ngày nay cô ta chẳng ăn uống tử tế gì cả, chỉ cứ nhớ mãi món bánh cô tự tay làm. Chị ơi, chị là người chị yêu thương em nhất mà. Chắc là chị sẽ không đến mức đến cái bánh cũng không nỡ làm cho em chứ. Đúng là một trà xanh thượng hạng. Theo diễn biến tiếp theo của cốt truyện, Giang Tiên Nhi sắp sửa dùng mình để uy hiếp mẹ rồi. Mẹ ơi cứu con với, đừng để con trà xanh này hại con gái sẽ bị chết mất. Giang Tiên Nhi, con gái tôi còn nhỏ như vậy, sao cô dám làm thế? Cận Thời Xuyên, anh sỉ nhục tôi thế nào cũng được, nhưng tôi vừa mới từ cõi chết trở về, vừa sinh cho anh một đứa con gái. Anh thậm chí còn chưa nhìn kỹ con bé lấy một lần đã bắt tôi phải phục vụ Giang Tiên Nhi. Anh rốt cuộc có trái tim không hả? Giang Uyển Nguyệt, sao cô dám nói chuyện với anh Thời Xuyên như vậy? Mẹ ơi, tức chết con mất. Tiếc là mẹ lại quá hiền lành, bị dì xấu bắt nạt mà cũng không biết phản kháng. Hận bản thân sao bây giờ vẫn chưa lớn. Trước đây với mấy đứa trà xanh thế này, con tát cho mỗi đứa một cái rồi. Con yên tâm đi, dù chỉ là để bảo vệ con, mẹ cũng sẽ không yếu đuối nữa đâu. Có phải bắt cô làm trâu làm ngựa cho cô ta đâu, chỉ là làm cái bánh thôi mà. Cận Thời Xuyên, đừng nói là một cái bánh, dù chỉ là một hạt gạo hay một viên kẹo, Giang Tiên Nhi cô ta cũng không xứng. Giang Uyển Nguyệt, cô muốn tạo phản sao? Đó cũng là do anh ép tôi. Sao nào? Vì cô ta mà cô muốn ly hôn với tôi sao? Anh có dám ly hôn với tôi không? Mẹ tuyệt quá. Đúng rồi, sao con lại quên mất nhỉ? Năm đó khi mẹ và ba kết hôn, ông bà nội đã tặng 10% cổ phần của tập đoàn Cận Thị cho mẹ làm sính lễ. Nếu mất đi chỗ này, 10% cổ phần, là ba không còn là cổ đông lớn nhất của tập đoàn Cận Thị nữa. Đó cũng là lý do ba không chịu ly hôn với mẹ đấy. Đồ mất trí. Tiên Nhi, chúng ta ra ngoài ăn đi. Mẹ cẩn thận. Con gái ngoan,
Mẹ bây giờ chỉ còn mỗi con thôi. Con yên tâm, mẹ nhất định sẽ bảo vệ con thật tốt. Tuyệt đối không để bất cứ ai bắt nạt con. Ôi trời, con gái ngoan của mẹ, sao mặt con lại... Mẹ. Nhẹ tay thôi, nhẹ tay thôi, mẹ nhẹ tay thôi, mẹ nhìn xem, mẹ nhìn đi. Tiện nhân đó đã đánh con tiên của chúng ta ra nông nỗi này rồi. Mẹ của Uyển Nguyệt mất sớm. Đứa trẻ này từ nhỏ đã không thân thiết với tôi, giờ tôi muốn dạy dỗ nó. Liệu nó có nghe tôi không? Không nghe lời ông đúng không? Gọi điện cho nó ngay bây giờ, bảo nó đến đây để tôi dạy dỗ nó. Để tránh việc người thân của ông lại nói tôi là mẹ kế không quan tâm đến đứa con gái lớn này của ông. Gọi đi. Giang Uyển Nguyệt, ngay lập tức về nhà cho tôi. Vâng. Con biết rồi ạ. Tuy đánh rất đã tay, nhưng phía Lý Phượng và ba về nhà chắc chắn lại là một trận chiến cam go. Yến tiệc hồng môn. Mẹ ơi, cho con đi cùng với. Noãn Noãn có thể giúp mẹ đối phó với kẻ xấu. Chợt nhớ ra, vẫn chưa đặt tên cho bảo bối của chúng ta nhỉ. Con gái ngoan, con có thích cái tên Noãn Noãn này không? Thích à? Thích lắm, mẹ giỏi quá đi. Sao mẹ biết con thích cái tên này thế? Giang Uyển Nguyệt, vết thương trên mặt em gái con có phải do con đánh không? Là con đấy, sao dì không hỏi xem nó đã làm gì đi? Đồ ranh con, thái độ của con là thế nào hả? Dù sao Tiên Nhi cũng là em gái con. Bất kể nó đã làm gì đi nữa, dù thế nào con cũng không nên ra tay đánh nó. Mẹ tôi chỉ có mỗi mình tôi là con gái. Nó là con của con giáp thứ 13, thì tính là em gái kiểu gì chứ? Mẹ ngầu quá đi. Cứ phải dằn mặt hai mẹ con tiểu tam đó như thế mới hả dạ? Giang Thành, đây chính là con gái ông đấy à? Bấy nhiêu năm nay tôi về nhà ông làm trâu làm ngựa hầu hạ các người, đến cuối cùng còn phải chịu sự sỉ nhục của con gái ông. Tôi không muốn sống nữa rồi. Tôi không muốn sống nữa đâu. Mẹ ơi, tránh ra mau, ông ngoại định ra mặt cho tiểu tam rồi. Cái lưng của tôi, cho ông bắt nạt mẹ con, đáng đời lắm. Là mình nghe nhầm sao? Sao mình lại nghe thấy tiếng cháu gái ngoan nói chuyện nhỉ? Giang Uyển Nguyệt, những lễ nghĩa liêm sĩ mà con học khi còn nhỏ đều đổ xuống sông xuống biển hết rồi à. Mau xin lỗi dì và Tiên Nhi của con đi. Nhắc đến ông ngoại này của mình, cũng đúng là một kẻ khờ khạo, làm lụng vất vả bao nhiêu năm nay để nuôi con cho người khác, mà hoàn toàn không hề hay biết trên đầu ông ngoại sớm đã mọc đầy cỏ xanh rồi. Con gái ngoan, con đang bóc phốt chuyện động trời gì thế? Mẹ nghe mà chẳng hiểu gì cả. Đúng là giọng của cháu gái ngoan rồi. Cháu gái ngoan, mọc đầy cỏ xanh là sao hả cháu? Ông ngoại đúng là tự làm tự chịu. Vốn dĩ đã cưới được bà ngoại, một tiểu thư đài các cao quý như vậy, thế mà lại không biết trân trọng, còn dây dưa không rõ ràng với mối tình đầu của mình. Nhưng ông đâu có ngờ đứa con gái út mà ông ấy cưng chiều bao nhiêu năm nay căn bản không phải là con ruột của ông. Ba phải làm chủ cho chúng con đấy. Chị ấy bắt nạt con quá đáng lắm. Xem ba lần này có xử mày không. Giang Thành, ông mất trí rồi à? Ông đánh Tiên Nhi làm gì? Đánh nhau rồi, con thích xem lắm. Con gái ngoan, con cười hơi to tiếng rồi đấy. Chúng ta tiết chế chút đi, tôi mất trí rồi. Tôi còn muốn hỏi cô, rốt cuộc đã làm những gì? Ba đừng trách mẹ. Ba cứ trách Tiên Nhi đi, đều là lỗi của Tiên Nhi cả. Lý Phượng, tôi hỏi cô, Tiên Nhi rốt cuộc có phải là con gái ruột của tôi không? Cái gì cơ? Giang Thành, anh nói thế là có ý gì? Anh nghi ngờ tôi đúng không? Ba đang nói cái gì vậy? Tiên Nhi đương nhiên là con gái ruột của ba rồi. Thư ký Tô, đến nhà tôi ngay lập tức. Đưa Tiên Nhi đến bệnh viện làm xét nghiệm ADN. Vâng, thưa chủ tịch. Alo, Giang Uyển Nguyệt, cô đi đâu rồi? Ba mẹ sắp đến nhà thăm cháu rồi. Tôi không quan tâm cô đi đâu. Cút về nhà cho tôi ngay, tôi biết rồi. Ba, mẹ, lại đây.
lại đây, ngồi xuống mau. Nguyệt Nguyệt, con vất vả rồi. Đúng vậy, con chính là đại công thần của nhà họ Cận chúng ta đấy. Xem này, đã sinh cho chúng ta một đứa bé đáng yêu thế này. Chúng ta phải cảm ơn con thật nhiều mới được. Ba mẹ, hai người nói quá lời rồi ạ. Đây đều là việc Uyển Nguyệt nên làm, mà sắc mặt của hai người vừa rồi còn chẳng phải do thằng nhóc thối này gây ra sao? Ta hỏi nó mà, con đã đi đâu thế? Nó bảo không biết. Trước khi con về ấy, ba và mẹ vừa mới dạy dỗ nó một trận. Bà xinh đẹp này là bà nội của con ạ. Trẻ quá, xinh quá đi mất. Con muốn hôn bà một cái. Không biết có được không ạ? Ông này trông cũng được đấy chứ. Đáng tin hơn ông ba của con nhiều. Con gái ngoan của mẹ, cái miệng nhỏ này của con bôi mật đấy à? Khéo miệng thật đấy. Con đứng được ra đó làm gì? Sao còn chưa gọt táo cho vợ con đi? Tiếc thật, ông bà tốt như thế này sắp không còn là của mình nữa rồi. Chẳng lẽ thằng con hỗn xược đó định ly hôn với Nguyệt Nguyệt sao? Cô con dâu tốt như vậy, đèn lồng soi cũng chẳng tìm ra. Thằng nhãi này lại đang giở trò gì vậy? Ba, mẹ, nhìn con làm gì? Nói, có phải con định ly hôn với Nguyệt Nguyệt không? Nói, có phải con định ly hôn với Nguyệt Nguyệt không? Cô đã nói gì với ba mẹ vậy? Em đâu có nói gì với họ đâu. Chuyện đó là thật sao? Một cô con dâu hiền thục như Nguyệt Nguyệt, nếu con dám bắt nạt nó thì cứ thử xem. Mẹ nói cho con biết, nếu con dám ly hôn với Nguyệt Nguyệt thì đừng hòng bước chân vào cửa nhà họ Cận này nữa. Con biết rồi. Con không mau gọt táo cho vợ con đi. Nghe nói hôm nay ở nhà họ Giang cô đã bắt nạt Tiên Nhi à? Hóa ra vẫn là vì Giang Tiên Nhi. Thảo nào, sao anh ấy có thể chủ động đến phòng mình được chứ? Cận Thời Xuyên, em luôn có một câu hỏi muốn hỏi anh. Nếu anh đã thích Giang Tiên Nhi, tại sao lại chọn kết hôn với em? Bởi vì bùa bình an. Anh rể, chiếc váy này của em có đẹp không? Cái bùa bình an này chẳng phải là của chị em sao? Không hề. Đây là đồ của em. Là một món quà của người rất quan trọng từ hồi nhỏ tặng em. Em vẫn luôn trân trọng nó. Nhưng sau đó chị ấy đã cướp mất. Chị ấy trách em cướp mất ba, nên muốn cướp đi những thứ của em. Xin lỗi anh rể, em không nên nói về chị ấy như vậy trước mặt anh. Thật ra chị ấy cũng không thường xuyên bắt nạt em đâu. Giang Uyển Nguyệt, tôi hỏi cô lần cuối cùng, bùa bình an của Giang Tiên Nhi kia rốt cuộc có phải của cô không? Giang Uyển Nguyệt, tôi hỏi cô lần cuối cùng, cái bùa bình an của Giang Tiên Nhi đó rốt cuộc có phải là của cô không? Chị à, chị cũng đừng trách em. Nếu anh Thời Xuyên mà biết chị vẫn còn giữ đồ của người đàn ông khác tặng, anh ấy sẽ giận lắm đấy. Dù sao thì em cũng là vì muốn tốt cho chị thôi. Chị sẽ không trách em đâu, đúng không? Giang Uyển Nguyệt, chị gả cho Cận Thời Xuyên lâu như vậy rồi mà vẫn không biết người tặng bùa bình an cho chị chính là anh ấy sao? Tôi sẽ cướp lấy tất cả mọi thứ của chị, kể cả Cận Thời Xuyên. Không được, không thể để Thời Xuyên biết lá bùa bình an này là do người đàn ông khác tặng mình. Nếu không biết anh ấy sẽ làm ra những chuyện mất trí rồi gì nữa. Trả lời tôi đi. Không phải đâu, lá bùa bình an đó không phải của em. Nếu còn để tôi phát hiện cô bắt nạt Tiên Nhi thì đừng trách tôi đuổi hai mẹ con cô ra khỏi nhà họ Cận. Nhị tiểu thư Giang, người đó và anh Thời Xuyên thế nào rồi? Ông chủ và bà chủ đã cãi nhau một trận lớn. Ông chủ có vẻ rất tức giận, đập cửa bỏ đi rồi. Tôi biết ngay mà. Cô ả xinh đẹp đó không đấu lại tôi đâu.
Ngày kia là tiệc mừng thọ của đứa nhỏ đáng ghét đó rồi. Cô cho Giang Uyển Nguyệt uống gói thuốc này đi, rồi tôi sẽ xử lý đứa nhỏ đó. Đến con mình mà cô ta còn không chăm sóc nổi, để xem cô ta còn mặt mũi nào mà ở lại nhà họ Cận nữa. Noãn Noãn hôm nay phải thật ngoan nhé. Ông bà sẽ công bố con chính là tiểu thiên kim của nhà họ Cận. Thiếu phu nhân ơi, cô vẫn chưa hết thời gian ở cử. Tiệc mừng đầy tháng lại tổ chức vội vàng thế này. Đây là thuốc bắc. Phu nhân dặn bồi bổ cho cô, để tránh gió lạnh đấy ạ. Cô uống lúc còn nóng đi ạ. Được. Chúc mừng Cận phu nhân đã hạ sinh tiểu thư. Cảm ơn, cảm ơn. Chúc mừng nhé, chúc mừng. Lại càng xinh đẹp hơn rồi, cảm ơn. Mau vào ngồi đi. Cận lão gia, phu nhân, chúc mừng hai người đã hạ sinh tiểu thư. Chúc mừng, cảm ơn. Đó chẳng phải là vị tiểu thư nhà họ Giang sao? Sao lại ở cùng với Cận tổng thế kia, mà cử chỉ lại còn... Em vợ với anh rể thân thiết là chuyện tốt, đừng có làm quá lên như vậy. Ba, mẹ, dù sao nhà họ Cận chúng ta cũng không phải gia đình bình thường. Dù là ở nhà hay ra ngoài, cũng phải biết lễ nghĩa liêm sĩ, biết giữ khoảng cách. Con đã rõ. Thưa chủ tịch, thưa bà, phu nhân và tiểu thư đã đang nghỉ ngơi trong phòng chờ rồi. Vậy thì tốt, nhắn với Uyển Nguyệt là sức khỏe nó không tốt, cần phải nghỉ ngơi nhiều hơn. Vâng, thưa bà, tôi sẽ đi cùng cô. Đúng là bà già lắm chuyện. Tiểu thư Tiên Nhi, việc đã xong xuôi rồi, người mau vào trong đi, để tôi ở đây canh chừng cho người. Giang Tiên Nhi thực sự đến hại mình, lại còn muốn đổ tội cho mẹ nữa. Cứu mạng với, mẹ ơi cứu con. Giang Uyển Nguyệt, không đúng, chẳng phải cô đã uống thuốc rồi ngủ thiếp đi sao? Tất nhiên là vì con đã ngăn mẹ lại rồi. Mẹ ơi, đừng uống. Trong thuốc này đã bị Giang Tiên Nhi bỏ thuốc từ lâu rồi. Đến giờ cho Noãn Noãn bú rồi. Cô giúp tôi lấy bình sữa đang hâm trên bàn kia lại đây đi. Vâng, thưa thiếu phu nhân. Vậy tôi xin phép ra ngoài trước, thiếu phu nhân. Giang Tiên Nhi, ngày thường cô bắt nạt tôi thì thôi đi, sao cô dám làm hại con gái tôi? Thì đã sao nào, con gái cô cũng đáng ghét y như cô vậy. Chết là đáng đời. Chuyện này là anh Thời Xuyên bảo tôi làm đấy. Anh ấy không nỡ ra tay, nên mới để tôi làm thay. Ý cô là Cận Thời Xuyên bảo cô làm. Sắp bắt đầu rồi, Uyển Nguyệt và Noãn Noãn cũng nên ra đây rồi chứ. Không sao đâu, chắc là bận cho Noãn Noãn bú nên chậm trễ thôi. Không được, tôi vẫn thấy không yên tâm. Tôi phải đi xem sao mới được. Cũng được. Anh đứng đó làm gì thế? Còn không mau đi theo, vợ mình đấy. Anh không thấy sốc chút nào sao? Đi theo đi. Không thể nào. Dù bình thường anh ấy có ghét tôi đến đâu, cũng không thể nào làm hại con gái ruột của mình. Cô đang lừa tôi. Tỉnh mộng đi chị gái. Chị không xứng với anh Thời Xuyên đâu. Đợi dự án mới của anh Thời Xuyên hoàn thành, anh ấy sẽ ly hôn với chị. Đến lúc đó, đứa con gái này của chị chỉ là đứa trẻ không cha thôi mà. Chi bằng kết thúc ngay bây giờ cho xong. Sao lại đánh nhau thế này? Sao chủ tịch lại đến đây? Xong đời rồi, nếu chuyện này bị phát hiện, liệu mình có bị liên lụy không nhỉ? Chủ tịch, phu nhân chủ tịch, Cận tổng, sao mọi người lại đến đây à? Sao họ lại đến đây?
Giang Tiên Nhi, ba mẹ chồng tôi và Thời Xuyên sắp đến nơi rồi, để xem cô giải thích với họ thế nào. Lão gia, Uyển Nguyệt đâu? Thưa thiếu phu nhân đang cho tiểu thư bú ạ. Để bao nhiêu khách khứa phải đợi một mình nó. Cái mặt mũi của Giang Uyển Nguyệt này lớn thật đấy. Dừng tay. Cô định làm gì Tiên Nhi? Thằng ranh con, mày mất trí rồi à? Nghiệt chướng. Thời Xuyên ca ca, vừa nãy lúc em vào, em thấy chị ấy định bóp cổ Noãn Noãn. Con bé vẫn còn là một đứa trẻ mà. Cô ta còn muốn vu khống là do em làm. Để anh Thời Xuyên đây, đuổi em ra khỏi nhà. Tiên Nhi, em chịu thiệt thòi rồi. Giang Uyển Nguyệt, không ngờ cô lại độc ác đến thế. Ngay cả em gái ruột của mình cũng không dung nổi. Cho dù không hại được con của cô thì đã sao? Chỉ cần là lời tôi nói, anh Thời Xuyên đều tin tưởng. Cận Thời Xuyên, đó là con gái của anh. Hổ dữ còn không ăn thịt con, anh lại tin cô ta đến vậy sao? Chẳng phải sao? Trong mắt ba giờ chỉ có con nhỏ trà xanh đó thôi. Làm sao còn nghe lọt tai nửa lời giải thích của mẹ nữa? Mẹ, không cần phải nói nhiều với hắn làm gì. Đồ hỗn xược, mắt con mù rồi sao? Uyển Nguyệt yêu thương Noãn Noãn thế nào chúng ta đều nhìn thấy cả. Giang Tiên Nhi, cô đừng có giả vờ nữa. Tôi còn lạ gì loại người như cô nữa. Chẳng lẽ tôi lại không rõ phẩm hạnh con dâu tôi sao? Mẹ, ba, Uyển Nguyệt, con đừng buồn. Hôm nay cha sẽ làm chủ cho con. Nếu ta mà tra ra được kẻ nào dám làm hại cháu gái nhỏ nhà họ Cận ta, ta nhất định sẽ băm vằm hắn thành trăm mảnh. Con có nhân chứng, cô ấy có thể làm chứng cho con. Ông bà chủ, tôi vẫn luôn đứng canh giữ ở cửa cho phu nhân và tiểu thư. Tôi thấy chính là phu nhân muốn hại tiểu thư. Cũng nhờ có cô Tiên Nhi mới cứu được tiểu thư đấy ạ. Cô ta nói dối. Chị à, dù chị không thích em cũng không đến mức phải làm hại con gái mình để hãm hại em chứ. Giang Uyển Nguyệt, giờ cô còn gì để nói nữa không? Mẹ ơi, điện thoại. Điện thoại. Chiếc điện thoại này đã ghi lại tất cả những gì đã xảy ra lúc đó. Sự thật thế nào chúng ta xem là biết ngay. Tiêu rồi, quên mất cô ta còn có video. Sự thật thế nào chúng ta xem là biết ngay. Sao điện thoại không mở được của tôi? Giang Uyển Nguyệt, cô làm loạn đủ chưa? May mà lúc nãy làm hỏng điện thoại rồi. Đúng là trời giúp mình. Chị à, sao chị dám làm mà không dám nhận vậy? Thậm chí đến giờ vẫn còn đang vu khống em. Giang Uyển Nguyệt, tôi thực sự không thể chịu đựng nổi người đàn bà độc ác như cô nữa. Ba mẹ, dù hôm nay hai người có phản đối thế nào, con cũng nhất quyết phải ly hôn với Giang Uyển Nguyệt. Con muốn cưới Tiên Nhi về nhà. Anh Thời Xuyên, anh thật tốt quá. Mày, đồ nghịch tử này. Chủ tịch, thái tử gia nhà họ Lục đến rồi. Lục Chiêu, nhân vật tầm cỡ như cậu ta sao lại đến đây chứ? Thằng nhóc thối, về nhà rồi tôi sẽ xử lý cậu sau. Còn không mau đi cùng tôi đến đón thái tử gia nhà họ Lục. Thái tử gia nhà họ Lục chính là nhân vật trong nguyên tác, chỉ được tác giả nhắc đến qua loa vài dòng, dùng để làm nền cho sự nghiệp huy hoàng của nam chính. Một nhân vật pháo hôi, nhưng theo như mô tả trong sách, anh ta có gương mặt đẹp như đồ họa game vậy. Hóng quá đi. Ơ kìa, chẳng phải bảo là đại mỹ nam sao? Sao lại tầm thường thế này? Chẳng phải người ta bảo thái tử gia nhà họ Lục này khí chất hơn người, phong thái thanh tao sao? Cái này, sao lại?
Trong đại trà thế nhỉ? Không bao giờ tin vào lời miêu tả của mấy tác giả tiểu thuyết nữa. Uổng công tôi mong đợi bấy lâu. Tôi biết mình không đẹp trai bằng Chiêu gia, nhưng các người cũng đừng quá coi trọng ngoại hình thế chứ. Đừng chê bai nữa được không? Lục công tử đến đây, nhà họ Cần chúng tôi thật là vinh hạnh quá. Ông Cần khách sáo quá rồi. Tôi chỉ là trợ lý của Chiêu gia thôi. Chiêu gia có việc đột xuất nên nhờ tôi mang quà tới đây. Hóa ra chỉ là trợ lý thôi sao? Thế thì ngoại hình như vậy cũng là điều dễ hiểu. Noãn Noãn, con còn nhỏ thế này mà đã bắt đầu mê trai đẹp rồi à? Chiêu gia hiểu rõ bản thân mình thật đấy. Chồng người ta còn đang đứng ngay bên cạnh, mà anh ấy cứ nhìn chằm chằm vào cô Giang như thế, cứ như muốn ăn tươi nuốt sống cô ấy vậy. Cậu vào trong trước đi, tìm chỗ nào đó ngồi đợi một lát là được. Đã quá lâu rồi không gặp cô ấy. Tôi sợ mình sẽ không kiềm chế được bản thân. Đây là món quà mà Chiêu gia đã cất công chọn lựa cho cô Giang và tiểu thư. Ngày ấy dặn tôi phải tận tay trao cho cô. Đây là quà cho tôi sao? Đây là quà cho tôi sao? Mẹ ơi, cây trâm này nhìn là biết không rẻ rồi. Mau nhận đi thôi. Tiệc sinh nhật của tiểu thư mà, lại tặng trâm cài tóc sao? Đúng là thái tử gia nhà họ Lục. Ý gì vậy chứ, tiểu thư nhỏ thế này đeo được sao? Anh Thời Xuyên, chẳng lẽ chiếc trâm này là tặng cho chị ta? Nhưng cô ta quyến rũ thái tử gia kinh thành từ lúc nào vậy? Sinh con đương nhiên người mẹ vất vả hơn rồi. Chiêu gia thương xót cô Giang sinh nở khó khăn. Những món quà này là dành cho cô Giang. Có vấn đề gì sao? Không có vấn đề gì. Đương nhiên là không có vấn đề gì rồi. Dựa vào đâu mà ngay cả thái tử gia nhà họ Lục cũng phải tặng cho Giang Uyển Nguyệt món quà quý giá đến thế? Tôi không phục. Chiêu gia đặc biệt dặn dò tôi phải nhìn cô đeo chiếc trâm ngọc này lên. Rõ ràng là Lục Chiêu có ý với mẹ rồi. Nhưng sao trong tiểu thuyết mình lại không thấy đoạn nào viết về việc mẹ quen biết anh ta nhỉ? Nhà họ Lục nắm giữ huyết mạch của giới thượng lưu kinh thành, không thể đắc tội. Nếu mình từ chối thẳng thừng, e sợ sẽ liên lụy đến cha mẹ chồng. Uyển Nguyệt xin tạ ơn Chiêu gia. Nguyệt Nhi, chiếc trâm ngọc này thật sự rất hợp với em. Tiên Nhi, sao đột nhiên nàng lại không vui rồi? Thời Xuyên ca ca, muội là đang thấy buồn thay cho huynh. Người sáng mắt ai cũng nhìn ra được. Chiếc trâm này rõ ràng là Lục Chiêu tặng cho chị em mà. Chị ấy đâu phải là nhận quà, mà là đang tư tình ngay trước mặt anh, đang vả vào mặt anh đó. Giang Uyển Nguyệt và Lục Chiêu quen nhau sao? Nếu đúng như lời Tiên Nhi nói, thì cô ta ngoại tình từ khi nào? Anh Thời Xuyên, anh cũng không tin em sao? Cũng giống như bác Cận và bác Cố vậy. Chị ta đã ra tay với cháu gái của họ, vậy mà bác Cận và bác Cố vẫn còn bên vực chị ta. Lời em nói lại khó tin đến thế sao? Tiên Nhi, em đừng khóc. Tất nhiên là anh tin em rồi. Giang Uyển Nguyệt vốn dĩ vẫn luôn giỏi giả vờ ngoan ngoãn lấy lòng họ. Còn về phần Lục Chiêu thì đúng là không đời nào tự nhiên lại tặng quà cho Giang Uyển Nguyệt. Anh Thời Xuyên, anh thực sự tin em sao? Tất nhiên rồi Tiên Nhi, anh tất nhiên là tin em. Anh Thời Xuyên, anh có yêu em không? Giang Tiên Nhi, anh chỉ yêu một mình em thôi. Mẹ, con muốn đi vệ sinh một chút. Được, để bà bế cháu gái ngoan của bà nào. Con đi đi. Giang Tiên Nhi. Anh Thời Xuyên, em muốn anh trả lời em, anh yêu em hơn hay là yêu chị ấy hơn? Câu hỏi này không cần phải suy nghĩ. Trong lòng anh bây giờ chỉ toàn là em thôi, Giang Tiên Nhi. Giang Tiên Nhi, bởi vì anh yêu cô ấy nên anh mới dám
Công khai trắng trợn đến mức ngay trong tiệc mừng sinh nhật con gái chúng ta mà lại lên giường với người khác phải không? Cận Thời Xuyên, vậy 3 năm hôn nhân của chúng ta thì tính là gì đây? Nếu không phải vì lúc đó em cứu anh thì anh đã chết từ lâu rồi. Làm gì có Cận Thời Xuyên của ngày hôm nay. Hai đứa nhóc kia, đứng lại cho tao. Đứng lại, đứng lại, đứng lại, đuổi theo. Anh ơi, nghe em nói này, họ chắc chắn sẽ đuổi theo chúng ta mãi thôi. Thế này đi, anh trốn trước đi, để em đi dụ họ ra chỗ khác, rồi sau đó anh hãy tìm người đến cứu em. Sao mà được, anh là con trai, nếu phải dụ họ đi thì để anh làm. Không còn thời gian nữa đâu anh ơi. Anh mau trốn đi, em sẽ chạy về phía bên phải. Cô bé ơi, đây là bùa bình an, bà nội cầu cho anh, nó có thể phù hộ cho người ta bình an. Em cầm lấy đi, anh sẽ tìm người đến cứu em. Được. Đứng lại, đứng lại, đứng lại. Lúc bị bắt cóc năm đó, nếu không phải vì Tiên Nhi xả thân cứu tôi, có lẽ tôi đã không sống nổi rồi. Nhưng may mắn thay cho tôi được gặp lại cô ấy. Giang Tiên Nhi, đời này của Cận Thời Xuyên anh chỉ yêu một mình em. Giang Tiên Nhi, Cận Thời Xuyên anh đời này chỉ yêu một mình em. Cận Thời Xuyên, anh rõ ràng yêu Giang Tiên Nhi như vậy, nhưng tại sao lại phải kết hôn với tôi? Tại sao chứ? Ai đó? Ai đang lén nghe ở ngoài đó? Người đàn ông này cho mình cảm giác thật quen thuộc. Hình như đã gặp ở đâu rồi, nhưng lại không tài nào nhớ ra được. Ai đó? Có tôi đây. Đừng sợ. Xin lỗi, tôi làm phiền rồi. Rốt cuộc là ai đã nghe lén lúc nãy? Xin lỗi, là tôi. Không sao đâu. Tôi biết anh đang giúp tôi giải vây. Người đàn ông lúc nãy là chồng tôi, còn người đang hú hí với anh ta trong phòng là chị em không cùng huyết thống của tôi. Tôi cũng không biết tại sao mình lại để cuộc đời mình ra nông nỗi này. Mẹ tôi đã mất từ khi tôi còn rất nhỏ. Ba thì chỉ cưng chiều em gái kế mà ngó lơ tôi. Giờ đến cả chồng tôi cũng yêu cô ta. Cảm ơn anh đã chịu lắng nghe tôi nói những điều này. Đúng như em nói, với loại cặn bã đó thì nên dứt khoát thôi. Tôi đã nhẫn nhịn hai kẻ đó quá lâu rồi. Không ngờ chúng ngày càng quá quắt, thậm chí còn muốn hãm hại con gái tôi. Tôi sẽ không bao giờ nhẫn nhịn thêm nữa. Cảm ơn anh đã chịu lắng nghe tôi nói những điều này. Tôi cũng nên về thôi. Nhưng mà chúng ta thực sự chưa từng gặp nhau ở đâu sao? Giang Uyển Nguyệt, cô đang nói nhảm gì thế? Người ta sao có thể quen biết cô chứ? Thật ra tôi xin lỗi. Hôm nay là tôi đường đột rồi. Dù sao cũng cảm ơn anh. Cảm ơn. Xem ra cô ấy vẫn chưa nhận ra mình. Chiêu gia, chiêu gia. Việc anh giao tôi làm thế nào rồi? Cuối tháng thưởng gấp đôi. Cảm ơn chiêu gia. Nhưng anh em chúng tôi rất tò mò. Có bao nhiêu tiểu thư danh giá chen chúc nhau muốn gả cho ngài. Vậy mà sao ngài lại chọn một người đã có chồng như cô Giang vậy? Là họ tò mò hay là cậu tò mò? Anh bị sao vậy? Cứu. Anh cố lên, tôi gọi cấp cứu ngay đây. Alo, xin chào, tôi đang ở ngã tư gần đường Thủy Long. Ở đây có một người bị thương rất nặng. Vâng, tôi sẽ đợi các anh ở đây. Này, tỉnh lại đi. Ngày trước tôi bị đối thủ cạnh tranh của nhà họ Lục hãm hại. May mắn được Giang Uyển Nguyệt cứu giúp mới giữ được mạng sống. Thế nhưng đôi mắt lại bị mù. Đến khi chữa khỏi mắt và tìm thấy cô ấy thì cô ấy đã ở bên Cận Thời Xuyên rồi. Chỉ là không ngờ rằng những năm qua, không ngờ cô ấy lại sống khổ sở thế này. Em yên tâm, dù là ai đi nữa, sau này cũng không ai được phép bắt nạt em nữa. Đồ khốn. Tiệc mừng thọ của con gái mình, khách khứa còn chưa rời đi, anh là cha nó lại biến mất tăm. Ông không biết nhục à? Hai thân già chúng tôi và cả Uyển Nguyệt vẫn còn cần thể diện đấy. Tôi biết con vốn dĩ là người điềm đạm. Có phải con nhỏ Giang Tiên Nhi đó đã quyến rũ con trước không? Đêm qua có phải con đã ở bên cô ta không? Đúng vậy, con đã ở bên Tiên Nhi. Tôi muốn cùng Giang Uyển Nguyệt ly hôn.
già. Được rồi, anh tránh ra cho tôi. Hôm nay, tôi phải dạy dỗ cái loại không biết liêm sỉ nhà anh. Chẳng phải chỉ là ly hôn thôi sao? Đã muốn ly hôn rồi thì ly hôn đi. Nguyệt Nguyệt, đừng nói lời giận dỗi, con yên tâm đi. Hai vợ chồng già này hôm nay nhất định phải dạy dỗ thằng nhãi này một trận. Mẹ nhất định sẽ bắt nó phải cho con một lời giải thích. Hôm nay hai người có việc thế nào cũng vô ích thôi. Con đã quyết tâm rồi, con muốn cho Tiên Nhi một danh phận. Mày, nếu ba có bản lĩnh thì hôm nay cứ ra tay với con đi. Được, hôm nay tôi sẽ toại nguyện cho anh. Tao dạy dỗ mày. Nhà họ Cận chúng ta sao lại sinh ra cái thứ không có lương tâm như con chứ? Ba mẹ, con không phải đang nói lời giận dỗi. Con người ta không phải trong phút chốc mà hết hy vọng vào một người đâu, mà là trong quá trình chung sống đã dần dần bào mòn hết can đảm và yêu thương, cho đến cuối cùng trở thành một con rối vô cảm. Con không phải người phụ nữ rộng lượng gì, càng không thể chấp nhận sự phản bội và ngoại tình của chồng mình. Con đã quyết định rồi. Mẹ tuyệt quá. Đây mới đúng là tư tưởng đại nữ chủ thực thụ nhỉ. Ly hôn đi, đá gã đàn ông tồi này đi. Giang Uyển Nguyệt, không giả vờ nữa sao? Nếu không phải tại cô, sao tôi phải bỏ lỡ Tiên Nhi suốt 3 năm? Loại đàn bà độc ác như cô, đáng đời bị tôi ly hôn. Cha tôi kìa, ông bây giờ yêu Giang Tiên Nhi, yêu đến chết đi sống lại, đến ngày biết được sự thật. Đừng có khóc lóc cầu xin mẹ tôi sẽ không hối hận đâu, càng không bao giờ cầu xin Giang Uyển Nguyệt quay về. Tôi cũng chẳng cần gì thêm ở nhà họ Cận các người, quyền nuôi dưỡng Noãn Noãn và số cổ phần anh đã đưa tôi làm sính lễ. Anh chọn một trong hai đi. Tôi cần con nhóc thối đó làm gì chứ? Nó đâu phải con trai mà thừa kế gia nghiệp. Hoang hô, được rồi, đi cùng mẹ rồi. Nguyệt Nguyệt, nếu con đã quyết định rồi thì hai thân già này cũng không nói gì thêm nữa. Con và Noãn Noãn, hai mẹ con cô Cúc thế này cũng phải sống chứ. Dù sao thì nhà họ Cận chúng ta cũng có lỗi với con. Con muốn được bồi thường thế nào cứ nói ra đi, chúng ta sẽ cố gắng đáp ứng con. Không cần đâu ba. Mẹ ơi, cần chứ. Chúng con muốn tập đoàn tinh thần thuộc quyền sở hữu của Cận thị. Noãn Noãn, con có ý gì đây? Nhưng những gì con bé nói đều đã ứng nghiệm cả rồi. Ba, con muốn tập đoàn tinh thần. Ta biết ngay mà. Cái loại đàn bà như cô, bên ngoài thì tỏ ra rộng lượng, thực chất là muốn chiếm lấy tất cả. Cô đợi câu này của ba lâu lắm rồi đúng không? Giang Uyển Nguyệt đúng là đồ ngốc. Tập đoàn tinh thần chẳng qua chỉ là một công ty đá dụng, sớm đã gặp vấn đề vì vận hành kém hiệu quả rồi. Cho nó cũng được, chẳng sao cả. Lát nữa ta sẽ ra lệnh giao tinh thần cho con, coi như đó là sự bù đắp của chúng ta dành cho con. Con cảm ơn ba. Con làm cái gì vậy? Đứng lên đi. Tiên Nhi, anh đã ly hôn với Giang Uyển Nguyệt rồi. Cuối cùng anh cũng có thể đường đường chính chính ở bên em rồi. Tốt quá rồi. Cuối cùng tôi cũng được tự do rồi. Mẹ ơi tốt quá. Phát tài rồi, phát tài rồi. Mẹ ơi tốt quá. Phát tài rồi, phát tài rồi. Gã cha tôi đó cứ tưởng mẹ là kẻ ngốc, nhưng ông ta mới chính là kẻ đại ngốc. Tinh thần sau này đã khai thác được tận mấy ngọn núi vàng đấy. Mẹ cứ chờ đếm tiền đi ạ. Được. Mẹ sẽ cố gắng kiếm tiền để nuôi nấng Noãn Noãn của chúng ta thật xinh đẹp. Lý Phượng, cô xem bây giờ tôi có giống một kẻ khờ bị dắt mũi lắm không? Bây giờ cô và con đàn bà này cút ngay khỏi nhà họ Giang cho tôi. Nếu không phải nhờ lần trước Uyển Nguyệt làm ầm lên thì đến giờ tôi vẫn bị loại tiện nhân như cô dắt mũi mà không hay biết gì. Tôi nói cho cô biết. Mẹ, chuyện này là sao hả mẹ? Con thật sự không phải là con gái ruột của ba sao? Đúng, Tiên Nhi chính là con của tôi với người khác. Thì đã sao nào? Ông đừng hòng vứt bỏ hai mẹ con tôi. Đứa con gái ruột của ông ấy đã bị nhà họ Cận đuổi ra khỏi cửa rồi. Người thời xuyên muốn cưới làm vợ chính là Tiên Nhi của chúng ta. Nếu ông không còn mối quan hệ với nhà họ Cận thì ông nghĩ cái công ty rách nát đó có thể trụ được bao lâu nữa? Ba đã nhìn Tiên Nhi lớn lên từ nhỏ mà. Tiên Nhi chắc chắn là con gái ruột của ba. Những gì mẹ nói đều là sự thật. Anh Thời Xuyên sắp sửa kết hôn với con rồi. Tiên Nhi nhất định sẽ hiếu thuận với ba. Ba đừng đuổi con đi. Giang Thành, ông dám đánh Tiên Nhi. Ông đừng quên mẹ của Giang Uyển Nguyệt đã chết như thế nào. Bà, cùng lắm thì chúng ta cá chết lưới rách. Cô đang đe dọa tôi sao? Tôi đe dọa ông thì đã sao? Tiên Nhi sắp gả vào nhà họ Cận rồi. Bây giờ tuyệt đối không được để lộ thân phận con hoang. Chỉ cần ông không công khai chuyện con gái thì chuyện năm xưa tôi đương nhiên sẽ giữ kín như bưng. Được. Hy vọng bà nói là làm.
Không biết, vị thái tử gia nhà họ Lục này có dễ nói chuyện không? Giang tổng, phía chủ tịch đã thông báo với chúng ta rồi. Hiện tại tinh thần hoàn toàn do bà quyết định. Bà xem tuần tới chúng ta nên chuẩn bị khai thác những mỏ vàng nào. Giờ nghe lời con gái mẹ đã giành lại được công ty rồi, nhưng mẹ thì biết gì về việc nên khai thác ngọn núi nào chứ? Mẹ ơi, đừng lo lắng. Nam Sơn, Khu Đông và cả Thần Khê, ba nơi này sau này đều là những mảnh đất nổi tiếng ở giới thượng lưu kinh thành. Chắc chắn sẽ không sai đâu ạ. Vậy thì Đông Sơn, Nam Sơn, Thần Khê chọn ba ngọn này đi. Giang tổng, cô mới được điều tới đây. Không phải mấy lão già chúng tôi muốn cười nhạo cô đâu, nhưng việc chuyên môn thì vẫn nên để chúng tôi lo. Còn cô, cứ về nhà chăm con cho tốt là được rồi. Ai ở đây mà chẳng biết ba ngọn núi này toàn là các đá vàng, thì làm được trò trống gì chứ? Đúng là đàn bà mà. Những thứ có được nhờ quan hệ thì cũng chỉ như trò đùa thôi, chẳng biết trân trọng gì cả. Mọi người có thể nghi ngờ tôi, nhưng đừng lấy giới tính của tôi ra để bàn tán. Nếu các vị thực sự có tầm nhìn tốt đến thế thì những năm qua tinh thần đã không thua lỗ nặng nề như vậy rồi. Thật sự không phải chúng tôi làm khó cô đâu, Giang tổng. Bởi vì mấy khu đất này thực sự có tình trạng đặc biệt. Vài năm trước chúng đã bị chuyên gia đánh giá là đất bỏ hoang, nên đã được thế chấp cho chính quyền làm căn cứ diễn tập. Nếu cô muốn xin phép khai thác lại thì còn phải đợi thái tử gia nhà họ Lục gật đầu mới được. Nếu mọi người tin tưởng tôi, việc bên phía thái tử gia nhà họ Lục để tôi đi đàm phán. Lúc đó vì muốn chứng tỏ bản thân nên tôi đã nhận lấy trọng trách đàm phán với thái tử gia nhà họ Lục. Lần này nếu không đàm phán thành công, lại phải chịu sự chế giễu của đám người già đó rồi. Cô Giang, lâu rồi không gặp. Đừng sợ, có tôi ở đây rồi. Là anh. Đó chính là thái tử gia nhà họ Lục sao? Chú này đẹp trai quá đi. Ước gì chú ấy là ba dượng của mình. Cô Giang, lần trước do tình thế cấp bách, tôi chưa kịp giới thiệu bản thân. Chào cô, tôi tên là Lục Chiêu. Không sao đâu ạ. Chào anh, tôi tên là Giang Uyển Nguyệt. Nếu mình không nhìn nhầm thì chú đẹp trai này vừa nãy cố tình trêu chọc mẹ mình. Thưa Lục tổng, hôm nay tôi đến tìm ông là muốn bàn về việc khai thác mấy ngọn núi của tinh thần. Tôi muốn nhờ ông nương tay giúp một chút. Cô ngồi trước đi. Chuyện mấy ngọn núi đó nương tay thì cũng được thôi. Vậy thì tốt quá rồi. Tinh thần chúng tôi nhất định sẽ ghi lòng tạc dạ đại ân đại đức của Lục tổng. Thế nên cô Giang định báo đáp tôi thế nào đây? Hay là để mẹ lấy thân báo đáp nhé. Noãn Noãn, đừng nói bậy. Nếu không thì cô Giang lấy thân báo đáp đi. Lục tổng, tôi nghĩ mình cần nhắc nhở anh một chút. Cách đây không lâu tôi vừa mới ly hôn với chồng cũ. Cô Giang, cô đang nói với tôi là cô vẫn còn có thể tái giá sao? Cô Giang, cô đang nói với tôi cô còn có thể tái giá sao? Thiếu gia nhà họ Lục này lại tấn công dồn dập đến vậy, tôi thích quá đi mất. Lục tổng, xin anh hãy tự trọng. Khi đọc tiểu thuyết cứ ngỡ những ông trùm giới thượng lưu Bắc Kinh như Lục Chiêu đều là người điềm đạm. Ai mà ngờ được Lục Chiêu này lại chủ động đến thế. Vừa gặp đã buông lời trêu ghẹo mẹ tôi rồi. Vừa rồi chỉ là đùa một chút thôi. Mục đích Giang tiểu thư đến đây tôi đã biết rồi. Mấy khu đất đó tôi đã phê duyệt rồi. Chắc là do thông tin chưa được cập nhật tới tinh thần thôi.
Cảm ơn Lục tổng. Nếu ngài không còn việc gì nữa thì tôi xin phép về trước. Không có gì. Nếu cô không phiền thì tiểu thư Giang có thể ở lại dùng bữa trưa mà. Không cần đâu ạ. Công ty tôi còn việc đang đợi tôi về giải quyết. Ái chà, con xin lỗi mẹ. Con bị đau bụng đi ngoài rồi. Xem ra cô Giang phải ở lại dùng bữa trưa rồi. Con gái ngoan, sao con lại đi ngoài đúng lúc này chứ? Có phải con cố tình làm mẹ khó xử không? Thế này thì sao mẹ dám mở lời với thái tử gia nhà họ Lục chứ? Anh ta không đuổi hai mẹ con mình đi là may mắn lắm rồi. Ôi mẹ ơi, con thực sự xin lỗi mà. Cơ thể này của con hoàn toàn không thể kiểm soát được. Nhu cầu sinh lý của nó mà. Xem ra cô Giang không đi được nữa rồi. Nhà vệ sinh ở đằng kia, cô cứ xử lý tạm đi. Tôi sẽ bảo trợ lý Dương đi mua tả giấy đến. Không ngờ là tổng giám đốc Lục lại đích thân vào bếp nấu ăn. Sinh ra trong một gia tộc như thế này thì cái gì cũng phải biết một chút, mới có thể tránh bị ám toán. Cũng đúng, các mối quan hệ ở giới thượng lưu Bắc Kinh chằng chịt, lúc nào cũng có nguy cơ bị người ta truy sát. Vị thế nào? Rất ngon. Cảm ơn sự chiêu đãi của tổng giám đốc Lục. Hôm nay vẫn phải cảm ơn sự tiếp đãi của Lục tổng. Tôi cũng đã dùng bữa xong rồi. Chúng tôi xin phép không ở lại lâu nữa. Cô Giang, mong sớm được gặp lại cô. Mời cô Giang đi lối này. Chiêu gia, xin thứ lỗi cho tôi nhiều lời. Mấy mỏ khoáng sản mà cô Giang thâu tóm, rất nhiều chuyên gia giám định đều nói rằng chúng không có giá trị, hoàn toàn không cần thiết phải khai thác. Ngài đừng vì tình yêu mà để đầu óc u mê nhé. Chiêu gia, là tôi nhiều lời rồi, không có giá trị thì đã sao nào? Chỉ cần cô ấy thích, dù là những vì sao trên trời, tôi cũng sẽ hái xuống cho cô ấy. Từ nay về sau, chuyện này không cho phép bất cứ ai được bàn tán thêm. Nếu không thì cút khỏi tập đoàn Lục Thị ngay. Rõ. Xem ra dù là ai đi nữa, một khi đã rơi vào lưới tình thì đều hết thuốc chữa. Chủ tịch tập đoàn Tinh Thần sẽ khai thác quặng ở vùng Nam Sơn và những nơi khác, và vào tuần tới tổ chức tiệc mừng công tại khách sạn Cẩm Giang. Nói như vậy là Uyển Nguyệt đã đàm phán xong với tập đoàn Lục Thị rồi sao? Vừa mới vào công ty mà đã có khí phách lớn đến vậy, đúng là có phong thái của ta ngày xưa mà. Xem ông kìa, vui mừng quá mức rồi đấy. Con dâu nói gì ông cũng đều gật đầu khen tốt. Con nói này, ba mẹ, bây giờ con mới là con dâu duy nhất của hai người. Giang Uyển Nguyệt đã rời khỏi nhà họ Cận rồi. Hơn nữa ai mà chẳng biết mấy ngọn núi đó hoang vu chẳng khác nào bãi tha ma, thì khai thác được cái của nợ gì chứ. Tôi cũng nhìn ra rồi, ngay cả chị em ruột cũng chẳng thể đánh đồng với nhau được. Giang Uyển Nguyệt đoan trang, khí chất như thế, sao lại có một người em gái chua ngoa đanh đá như cô chứ? Mẹ không thể nói như vậy được. Dù sao thì con bây giờ cũng là con dâu nhà họ Cận các người. Sao mẹ có thể nói con như thế chứ? Nhà họ Cận chúng ta chỉ thừa nhận Giang Uyển Nguyệt là con dâu duy nhất, còn cô, loại tiểu tam dùng thủ đoạn đê tiện để leo lên, không xứng làm người nhà họ Cận chúng tôi. Con các người đều bắt nạt tôi. Này, vợ ơi. Alo. Nguyệt Nguyệt, con đang ở đâu? Mẹ nhớ con quá. Mẹ ơi, con phải chịu ấm ức lớn ở nhà họ Cận bọn họ rồi. Cái gì? Người nhà họ Cận dám bắt nạt con sao? Con gái à, đừng buồn nữa. Hiện giờ nhà họ Giang chúng ta vẫn phải dựa dẫm vào nhà họ Cận. À đúng rồi, chẳng phải Thời Chuyên đã đưa thẻ phụ cho con rồi sao? Đi nào, mẹ đưa con đi mua sắm. Người nhà họ Cận bắt nạt con thì chúng ta cứ tiêu tiền của nhà họ Cận, trả đũa họ thật mạnh tay vào. Vâng, được à, gặp nhau ở trung tâm thương mại nhé. Mẹ đã nhịn cục tức này lâu lắm rồi. Nói chuyện với con xong rồi, lòng mẹ thấy nhẹ nhõm hơn nhiều. Bà ơi, đừng giận nữa à, giận dữ sẽ làm bà bị nếp nhăn đấy. Tuy bà vốn dĩ đã rất xinh đẹp rồi, nhưng cười nhiều hơn sẽ càng đẹp hơn nữa đó.
Mỗi lần nhìn thấy đứa cháu ngoan này của bà lại thấy yêu không chịu nổi. Con xem cái miệng nhỏ của nó kìa, sao mà khéo dỗ dành người khác thế không biết. Mẹ không sao là tốt rồi. Sau này nếu mẹ thấy không vui cứ gọi điện cho con sẽ lập tức đưa Noãn Noãn đến thăm mẹ. Được. Nguyệt Nguyệt à, dù người ngoài có nói gì đi nữa thì trong lòng ba mẹ chỉ công nhận duy nhất con là con dâu thôi. Mẹ, Giang Uyển Nguyệt, sao hai người lại ở đây? Mà hơn nữa, hai người còn thân thiết như vậy. Đây đâu phải nhà họ Giang, tại sao chúng tôi lại không được đến đây? Có những bà mẹ chồng ấy chẳng có chút lòng bao dung nào, chỉ biết bắt nạt con dâu mình để thể hiện sự cao quý của bản thân thôi. Bà, nhà mẹ đẻ tôi họ Cố, danh gia vọng tộc chốn kinh thành. Nhà chồng tôi họ Cận, tiền bạc vô số. Nếu muốn làm khó con gái cô để thể hiện sự cao quý của mình thì cô đã quá đề cao nó rồi. Chỉ có con dâu chính thức mới xứng đáng để tôi rộng lòng bao dung. Còn con bé Giang Tiên Nhi đó, con của một kẻ tiểu tam mà có thể bước chân vào cửa nhà họ Cận tôi, đã là sự nhẫn nhịn lớn nhất của tôi rồi. Quả đúng là tiểu thư khuê các được dạy dỗ từ danh gia vọng tộc. Bà nội, mười mấy năm trước chắc hẳn phải là một người phụ nữ phi thường, làm mưa làm gió. Có gì mà ghê gớm chứ? Chẳng phải cũng chỉ là danh gia vọng tộc thôi sao? Giang Uyển Nguyệt, tôi nói cho cô biết, cô đúng là đồ tiện nhân. Nếu không phải tại cô thì Tiên Nhi nhà chúng tôi có phải chịu uất ức lớn thế này không? Tôi không buông đấy. Cô dám đẩy tôi sao? Được lắm, mọi người ơi, mau lại đây, có người muốn bắt nạt người khác ở đây này. Mau lại đây đi. Thưa bà bị sao vậy cô ta đẩy tôi. Ở đây có kẻ trộm. Tôi vừa mới thấy ở đây có một sợi dây chuyền, chớp mắt cái đã biến mất rồi, chắc chắn là cô ta lấy trộm. Giang Uyển Nguyệt, lần này xem cô làm thế nào. Hai vị, cửa hàng chúng tôi không chào đón những kẻ suy đồi đạo đức. Mắt cô bị mù à? Người lấy trộm rõ ràng là cô ta mà. Nếu cô không tin, thử là biết ngay. Giang Tiên Nhi, cô đừng tưởng nhân viên các cửa hàng xa xỉ đều là kẻ ngốc nhé. Họ chỉ cần nhìn thoáng qua trang phục của cô là biết ngay cô thuộc tầng lớp tiêu dùng nào. Giang Tiên Nhi, dì đọc tiểu thuyết tổng tài nhiều quá rồi đấy à? Thực sự tưởng nhân viên trong tiểu thuyết đều là loại người nông cạn, gió chiều nào theo chiều ấy sao? Trang sức trên người vị phu nhân và tiểu thư đây đủ để mua đứt cả cửa hàng của chúng tôi rồi, cần gì phải đi ăn trộm chứ? Hơn nữa, chiếc trâm cài trên đầu vị tiểu thư này càng là vật vô giá. Nghe nói là do một vị khách bí ẩn tại buổi đấu giá đã dùng đốt hoa đăng để giành lấy. Giờ đây căn bản không thể dùng tiền để đong đếm được nữa. Người đấu giá được chiếc trâm đó là Lục Chiêu. Rõ ràng chúng tôi mới gặp nhau lần đầu, tại sao anh ta lại tặng mình món đồ quý giá đến vậy? Chiêu gia, cô Giang đã bị mẹ con Lý Phượng ức hiếp ngay tại trung tâm thương mại của chúng ta. Cậu nói cái gì? Bảo tài xế đưa tôi qua đó ngay lập tức ấy. Chiêu gia, cô Giang đã tự mình giải quyết xong rồi ạ. Chắc là không cần ngài qua đó nữa đâu. Lâu lắm rồi mới thấy Chiêu gia khẩn trương như vậy, nhưng ai mà ngờ được chứ. Khó khăn lắm mới có cơ hội anh hùng cứu mỹ nhân. Kết quả là cô Giang tự giải quyết hết, chẳng cần đến Chiêu gia chút nào. Trợ lý Vương, dạ, tôi đây à, thưởng tháng sau của cậu bị hủy. Chiêu gia, mạng của thân trâu ngựa cũng là mạng người mà. Dạ vâng, thưa Chiêu gia. Người đâu? Này, các người làm gì vậy? Lôi hai ả đó ra ngoài cho tôi. Các người bắt nhầm người rồi, buông tôi ra. Giang Uyển Nguyệt, cô cứ đợi đấy cho tôi, đừng đụng vào tôi. Những kẻ không liên quan đã bị đuổi đi rồi. Mời hai vị tiếp tục chọn lựa. Thật lòng xin lỗi vì sự bất tiện này. Tâm trạng đang vui vẻ vậy mà bị hai mẹ con nhà đó làm cho mất hết cả hứng. Nhưng mà Nguyệt Nguyệt này, bà chồng con vẫn còn lo lắng về chuyện mấy mỏ khoáng sản đó. Con thực sự tự tin chứ? Đương nhiên là có rồi ạ. Không có mỏ nào tốt hơn mấy mỏ này đâu. Nguyệt Nguyệt à, muốn làm gì thì cứ mạnh dạn mà làm. Ba và mẹ sẽ đến tiệc mừng công để ủng hộ con. Con cảm ơn mẹ. Hôm nay sếp đẹp quá. Cảm ơn chị. Chủ tịch đúng là lẩm cẩm rồi. Sao lại cử một người phụ nữ trẻ thế này đến chứ để quản lý công ty? Mấy mảnh đất đó vốn chẳng có giá trị gì cả.
Nó cứ khăng khăng phủ nhận ý kiến của mấy người già chúng ta, cố chấp làm theo ý mình. Đến lúc đó thì có mà khóc tiếng máng. Hai ông làm chứng cho tôi nhé. Lát nữa chủ tịch đến, tôi sẽ lên xin nghỉ việc. Công ty mà có Giang Uyển Nguyệt, sớm muộn gì cũng phá sản thôi. Ông bạn à, hai chúng tôi sẽ cùng đi với ông. Chúng ta nhất định phải đuổi nó ra khỏi công ty. Chú, gì? Sao hai người lại đến đây? Cháu gái cưng của ông đâu rồi? Ở đây ạ. Ôi chao. Ái chà. Cháu gái cưng của ông ơi, lâu lắm rồi không gặp cháu. Ông nhớ cháu lắm đây này. Không phải tôi nói cô đâu Giang Uyển Nguyệt, kết quả còn chưa có mà đã rình rang tổ chức tiệc ăn mừng rồi. Nếu mà thất bại, chẳng phải là mất mặt lắm sao? Việc đó không phiền Cận tổng phải bận tâm. Tôi mất mặt thì cũng là chuyện của tôi, chẳng liên quan gì đến ông cả. Cô chị à, chị nói vậy là sao? Anh Thời Xuyên chẳng qua là lo cho chị thôi mà. Dù sao hai người cũng từng là vợ chồng. Nếu chị thất bại, không còn nhà để về, biết đâu đấy, chị quỳ xuống cầu xin chúng tôi một tiếng. Chúng tôi vẫn có thể rộng lòng thương mà giúp đỡ chị đấy. Giang Tiên Nhi, câu này tôi cũng xin gửi lại cho cô. Ba. Cho dù con không phải con gái ruột của ba, thì ông ấy cũng sẽ không bao giờ trở thành người ba cưng chiều cô đâu. Mình đang mong chờ điều gì chứ? Ba người họ mới là một gia đình hạnh phúc. Đáng lẽ mình phải hiểu ra từ sớm mới đúng. Giang Uyển Nguyệt, con thật quá đáng lắm rồi đấy. Nhà họ Cận giao cho con một công ty lớn như vậy, con nên nhanh chóng bán đi để giúp đỡ nhà họ Giang. Đừng có quên con mang họ gì. Ta nói cho con biết, đúng đó Uyển Nguyệt, chúng ta mới là người thân của con. Ba con cũng chỉ là muốn tốt cho con thôi. Mẹ ơi, đừng buồn, họ chỉ là ma cà rồng thôi, chẳng xứng đáng làm người thân chút nào. Chỉ có Noãn Noãn cùng ông bà mới là người nhà của mẹ. Các người đừng có nằm mơ nữa, tôi sẽ không đưa một xu nào cho nhà họ Giang các người đâu. Mày nói cái gì? Đồ con gái bất hiếu. Ba nghe chưa rõ sao? Con nói là con sẽ không đưa cho ba một xu nào cả. Giờ mới nhớ ra con là con gái của ba sao? Lúc Giang Tiên Nhi bắt nạt con làm tiểu tam quyến rũ chồng cũ của con, sao ba không nhớ ra? Ba còn có đứa con gái là con đây. Thông gia, không phải tôi muốn nói ông đâu. Uyển Nhi ngoan ngoãn hiểu chuyện như vậy, lại mất mẹ từ nhỏ. Ông càng nên yêu thương chăm sóc con bé mới phải. Vậy mà ông lại đối xử với nó vô cùng khắt khe, để mặc con gái của tiểu tam bắt nạt nó. Ông làm cha kiểu gì vậy hả? Bà Thông gia à, nếu Giang Uyển Nguyệt cũng hiếu thảo được như Tiên Nhi, thì tôi đã chẳng khắt khe với nó như thế. Tôi nói cho hai người biết, Giang Uyển Nguyệt mãi mãi là con dâu nhà họ Cận tôi. Kẻ nào dám bắt nạt con bé chính là đang bắt nạt người nhà họ Cận tôi. Các người đã nghe rõ chưa? Chủ tịch, Giang tổng cô ta hoàn toàn là đang làm càn. Cô ta chỉ muốn công ty tinh thần phá sản thôi. Đúng vậy, mấy nhân viên cũ chúng tôi đây đều đã theo ông từ những ngày đầu, đã sớm có tình cảm với tinh thần rồi. Làm sao có thể cho phép một người phụ nữ như vậy phá hủy cơ nghiệp bao năm của ông chứ? Hôm nay nếu ông không đuổi người đàn bà này ra khỏi tinh thần, chúng ta sẽ đồng loạt từ chức. Đúng, đồng loạt từ chức. Ba, mọi người đều muốn Giang Uyển Nguyệt phải cút đi. Đâu phải chỉ riêng ý kiến của mình con. Ba xem này. Ba xem này. Uyển Nguyệt, con có điều gì muốn nói với các vị cổ đông không? Mặc dù tôi rất muốn đứng về phía Uyển Nguyệt, nhưng ba ngọn núi đó quả thực không ra sao cả. Tôi cũng khó mà bênh vực cô ấy được. Trước hết, tôi biết các vị đều là những người đã sát cánh cùng chủ tịch từ những ngày đầu. Tôi cũng hiểu tâm trạng của mọi người. Nhưng đây không phải là quyết định nhất thời của tôi, mà là vì ba ngọn núi này thực sự không đơn giản. Tôi biết các vị đều muốn tốt cho tinh thần, nên việc chúng ta có bất đồng cũng là chuyện bình thường. Nhưng sự đã rồi, chúng ta có thể kiên nhẫn chờ đợi kết quả khai thác được không? Đến lúc đó mọi người muốn chỉ trích tôi cũng chưa muộn mà. Được, cứ đợi kết quả ra rồi tính sổ với cô sau. Giang tổng, kết quả của ngọn núi đầu tiên có rồi ạ. Mau nói xem kết quả thế nào. Khai thác ở Nam Sơn toàn là quặng vô dụng thôi. Sao lại như vậy được? Giang Uyển Nguyệt, cô giải thích thế nào đây? Chẳng phải cô rất tự tin sao? Sao lại khai thác ra đống đồ bỏ đi này? Chủ tịch, lần này ông không bao che cho người phụ nữ này nữa chứ? Uyển Nguyệt, đã bảo mà, đàn bà con gái thì biết cái gì về khoáng thạch chứ. Bản thân mất mặt là chưa đủ sao, còn lôi kéo cả một đám người, nhất quyết phải ở nơi đông người, khiến cả nhà họ Cận và nhà họ Giang trở thành trò cười cho thiên hạ. Giang Uyển Nguyệt,
Từ giờ phút này, ta từ mặt con. Chuyện con gây ra thì tự mình giải quyết đi. Ốt cuộc là chuyện gì thế này? Lời Noãn Noãn nói không thể nào sai được. Mẹ ơi, mẹ đừng vội đã. Kết quả vẫn chưa ra hết mà. Hôm nay ông phải đuổi người đàn bà này ra ngoài. Đuổi ra ngoài, đuổi ngay. Kết quả khai thác của mỏ khoáng thứ hai đã có rồi. Có rồi thì đã sao? Chắc chắn cũng chỉ là kết quả đó thôi. Chẳng qua cũng chỉ là đào ra được ít cát mà thôi. Giang Uyển Nguyệt, giao tinh thần ra đây rồi cút khỏi nhà họ Cận ngay lập tức. Đuổi khỏi tinh thần, đuổi khỏi tinh thần, đuổi khỏi tinh thần. Khoan đã. Giang tổng, chúng ta phát tài rồi. Ngọn núi thứ hai đã khai thác được vàng. Giang tổng, cô đúng là thần thánh thật. Ngọn núi thứ hai thực sự có vàng. Cô ấy mới chỉ khai thác tổng cộng 3 ngọn núi thôi. Đây mới chỉ là một mỏ vàng, còn chưa thu hồi được vốn đâu. Có gì mà phải vui mừng chứ. Hôm nay tôi nói thẳng ở đây luôn. Nếu Giang Vãn Nguyệt mà có thể khai thác thêm được nhiều mỏ vàng nữa thì tôi sẽ... Muốn ăn thì cứ nói thẳng ra. Lớn đầu rồi mà còn thế. Ngày nào cũng chỉ biết ăn chực nằm chờ mà không thấy xấu hổ à. Thưa mọi người, xin tất cả quý vị có mặt ở đây hôm nay hãy làm chứng cho tôi, Giang Thành, từ nay xin đoạn tuyệt quan hệ cha con với Giang Uyển Nguyệt. Sau này dù nó có gây ra họa gì cũng đều không liên quan đến nhà họ Giang chúng tôi. Cha, đừng gọi ta là cha, ta không phải cha cô. Chủ tịch, sao ông vẫn chưa đuổi người đàn bà này ra khỏi tinh thần đi? Ông còn đợi gì nữa? Tổng cộng khai thác 3 ngọn núi, kết quả cuối cùng vẫn chưa có. Các người vội cái gì chứ? Giang tổng, ngọn núi thứ 3 cũng là mỏ vàng, hơn nữa hàm lượng vàng còn cao gấp 5 lần so với mỏ vàng lớn nhất trong nước. Cái gì cơ? Gấp 5 lần lượng vàng á? Trời đất ơi, công ty tinh thần chúng ta ngày niêm yết độc lập không còn xa nữa rồi. Công ty phát tài thật rồi, phát tài thật rồi. Bảo bối à, con đúng là phúc tinh của mẹ. Mẹ xem này, con đã bảo mẹ không cần lo lắng mà. Có con ở đây thì không vấn đề gì đâu. Chuyện này sao có thể chứ? Có phải con nhìn nhầm rồi không? Một tiện nhân mang thai rồi ở nhà cả năm trời, vừa mới đi làm lại mà đã tìm được mỏ vàng lớn thế này sao? Sao có thể như vậy được chứ? Có mỏ vàng này làm chỗ dựa, thế chẳng phải mấy đời sau cũng không cần lo nghĩ gì nữa sao? Ôi chao. Uyển Nguyệt ơi là Uyển Nguyệt, cha luôn tin tưởng con mà. Đúng là con gái ngoan của Giang Thành ta. Ông xem, Chủ tịch Giang, ông vừa mới từ mặt tôi xong thì đừng có ở đây làm thân nữa. Giang Uyển Nguyệt, con nói vậy là có ý gì? Con phát đạt rồi là không nhận người cha ruột này nữa sao? Sao Uyển Nguyệt lại có người cha như ông chứ? Đã quyết định cùng Uyển Nguyệt từ mặt cha con rồi. Vậy thì tốt quá. Hôm nay xin thông báo với mọi người một việc. Tôi, Cố Nhu, hôm nay chính thức nhận Giang Uyển Nguyệt làm con gái nuôi. Sau này, toàn bộ tài sản của tôi, bao gồm các quỹ, cổ phiếu, bất động sản đứng tên tôi, cùng với trang sức, châu báu, tất thảy đều sẽ để lại cho con gái nuôi và cháu gái của tôi. Anh Thời Xuyên, vậy em phải làm sao đây? Mẹ, khi đưa ra quyết định này sao mẹ không bàn bạc với con? Vợ chồng già chúng tôi làm việc gì? Từ bao giờ mà cần phải thông qua sự đồng ý của anh nữa? Còn cả các người nữa. Đơn từ chức của các người, tôi chuẩn thuận. Không, Chủ tịch, vừa rồi tôi chỉ nói đùa thôi mà. Đúng vậy ạ, Giang Tổng có thể đến tinh thần là vinh hạnh của chúng tôi đấy ạ. Sau này chúng tôi xin được nghe theo sự chỉ đạo của Giang Tổng. Đúng, xin được nghe theo sự chỉ đạo. Uyển Nguyệt, thật ra, vừa rồi ba cũng có chút nghi ngờ con. Chú nói quá lời rồi ạ. Sao vẫn còn gọi là chú thế? Vừa rồi, ta đã nhận con làm con gái nuôi, trước mặt bao nhiêu quan khách rồi mà. Con định làm ta khó xử đấy à? Không có à? Mẹ ơi, Giang Uyển Nguyệt, cô thật là đáng ghét. Dám ngay trước mặt tôi mà mê hoặc ba mẹ chồng tôi sao? Cô Giang, tôi đến vẫn còn kịp chứ? Tôi có bỏ lỡ chuyện gì không? Không có. Suýt chút nữa thì quên mất anh.
Vì bây giờ tôi đã không còn liên quan gì đến nhà họ Giang các người nữa, thì thứ cô lấy cắp của tôi cũng nên trả lại cho tôi đi. Giang Uyển Nguyệt, cô nói vậy là có ý gì? Ý cô là lá bùa bình an này. Ý tôi là lá bùa bình an này vốn dĩ là của tôi, là Giang Tiên Nhi lấy cắp của tôi. Tiên Nhi, rốt cuộc chuyện này là sao? Không phải đâu anh Thời Xuyên, chị ấy lừa anh đấy. Bùa bình an này là của em. Vậy tôi hỏi cô, cái bùa bình an này, cô có biết là ai đã cầu xin nó không? Sao tôi biết được là ai cầu chứ? Dù sao thì, đây chính là đồ của tôi. Vậy để tôi nói cho cô biết, cái bùa bình an này là hồi nhỏ tôi cứu một anh trai. Anh ấy đã tặng cho tôi. Anh ấy nói, đây là do bà nội anh ấy cầu được, có thể bảo vệ tôi bình an. Cô bé à, đây là bùa bình an bà nội đã xin cho anh. Nó có thể bảo vệ em đấy. Em cầm lấy nó đi, anh nhất định sẽ tìm người đến cứu em. Hóa ra người cứu tôi lại là cô. Vậy nên anh chính là cậu bé năm xưa. Hóa ra anh kết hôn với tôi là vì lá bùa bình an đó sao? Không phải. Anh Thời Xuyên, anh đừng nghe chị ấy lừa. Bùa bình an này là của em. Là của em. Uyển Nguyệt, Cận Thời Xuyên, anh và Uyển Nguyệt đã ly hôn rồi. Xin hãy tự trọng. Giang Uyển Nguyệt, Giang Uyển Nguyệt, anh Thời Xuyên biết được sự thật thì đã sao? Chỉ cần hủy hoại sự trong trắng của cô để xem gã đàn ông nào còn muốn vây quanh cô nữa. Chỉ cần khiến Giang Uyển Nguyệt uống thứ thuốc này, sau khi xong việc, tôi sẽ chuyển tiền vào thẻ này. Cô Giang, cứ chờ tin tốt từ tôi đi. Giang Tổng, Giang Tổng, Giang Tổng, sau này cô còn phải chỉ bảo thêm cho ba lão già chúng tôi đấy. Sau này còn phải học hỏi cô nhiều hơn. Giang Tổng, có vẻ tửu lượng không tốt nhỉ? Không sao, tôi vẫn uống được. Tửu lượng của Uyển Nguyệt không tốt, để tôi uống thay cô ấy một ly với các vị. Không cần đâu Chiêu gia, không cần đâu. Đã là tửu lượng của Giang Tổng không tốt thì chúng tôi cũng không ép nữa. Đi thôi, đi thôi. Cảm ơn Chiêu gia đã giải vây. Sau này cứ gọi anh là A Chiêu là được. Anh ta có ý gì vậy? Kiểu này nghe là biết chỉ những người cực kỳ thân thiết mới được gọi tên thân mật đó thôi nhỉ. Để anh. Chú đẹp trai này đang cầu hôn sao? Không cần đâu, Chiêu gia tôi tự làm được rồi. Không sao, để anh. Giang Uyển Nguyệt này có lai lịch thế nào? Ngay cả Lục Chiêu, thái tử gia giới kinh thành này cũng quỳ dưới đất xỏ giày cho cô ta. Nghe nói là trước đây là vợ cũ của Cận Tổng, nhưng mà giờ ly hôn rồi, một mình còn nuôi con nữa. Biết đâu Chiêu gia lại thích kiểu đã qua một đời chồng này thì sao? Ai mà nói trước được chứ? Này, tôi nói cho bà nghe nhé, người đàn bà này cũng ghê gớm lắm đấy. Vừa mới ly hôn với Cận Tổng xong, chớp mắt một cái đã lại cặp kè với thái tử gia nhà họ Lục rồi. Đây chính là kiểu kẻ bề trên cuối mình ban ơn trong tiểu thuyết sao? Lục Chiêu này đối với mẹ mình chắc chắn là có ý đồ khác. Tôi đưa em bé đi nghỉ ngơi trước đây. Uyển Nguyệt. Gì vậy? Ông ba tồi ngoại tình kia đã ly hôn với mẹ rồi thì đừng có dây dưa không dứt nữa. Cận Thời Xuyên, anh muốn làm gì? Uyển Nguyệt, sao em không nói sớm? Bùa bình an đó là của em. Chính anh nói câu này không thấy nực cười sao? Cho dù em có nói với anh có tin không? Chắc là anh lại nghĩ em đang vô lý gây sự, vu khống cho Tiên Nhi của anh chứ gì. Sao đầu mình lại choáng váng thế này? Mami, trạng thái này của mẹ có chút không ổn. Uyển Nguyệt, xin lỗi. Dù em có tin hay không, người anh yêu vẫn luôn là em. Mặt dày thật đấy.
Giờ mới biết đến làm nũng với mẹ rồi sao? Lúc trước, chính ông đã dồn mẹ vào đường cùng, để mẹ một mình sinh ra con trong bệnh viện. Sao không biết xót cho mẹ chứ? Mẹ ơi, tuyệt đối không được tha thứ cho Tra Nam. Chúng ta đã không thể quay lại được nữa rồi. Uyển Nguyệt, em tha thứ cho anh được không? Buông tay ra, Cận Thời Xuyên, anh buông tôi ra. Sao đầu mình lại choáng váng thế này? Toàn thân chẳng còn chút sức lực nào. Này Chiêu gia, lúc này mà tiến lên, có vẻ không hay lắm đâu. Nếu Giang Tổng không muốn quay lại, cô ấy chắc chắn sẽ đẩy Cận Tổng ra thôi. Nhưng hiện tại, Giang Tổng cũng không đẩy Cận Tổng ra. Có phải là họ đã làm hòa rồi không? Trợ lý Vương, cậu rất biết cách quan sát sắc mặt người khác nhỉ? Phải không? Hay là tôi điều cậu đến chi nhánh ở châu Phi làm tổng giám đốc thử xem? Chiêu gia, tôi sai rồi. Buông tôi ra, Cận Thời Xuyên, anh buông tay ra đi. Mẹ bị sao thế nhỉ? Hay là để con giúp mẹ vậy? May mà mình thông minh, giúp mẹ giải vây rồi. Giang Tổng, khách khứa cũng về gần hết rồi ạ. Tôi đến đón cô và tiểu thư về nhà. Tôi thấy hơi không khỏe. Cô đưa Noãn Noãn về trước đi. Uyển Nguyệt, em thấy không khỏe ở đâu. Hay là để anh lái xe đưa em về nhé. Giờ đầu mình đau như muốn nổ tung, hình như cũng chỉ có anh ta đưa mình về được thôi. An toàn hơn một chút. Thư ký Lý, Giang Tổng đâu? Trông cô ấy có vẻ không được khỏe. Cô ấy đã nhờ Cận Tổng đưa về trước rồi à? Không khỏe. Chẳng lẽ là do ai đó? Chẳng lẽ mẹ bị người ta bỏ thuốc rồi? Tiêu rồi. Ông ba tội đó không đáng tin chút nào. Để ông ta đưa mẹ về, không biết có giở trò đồi bại gì không đây? Không ổn rồi. Này, Chiêu gia, ngài lại làm sao thế? Tôi nóng quá. Em đừng như vậy. Tôi khó chịu quá. Anh giúp tôi với, cô bị người ta hạ thuốc rồi. Tôi khó chịu quá. Anh giúp tôi với, em bị người ta hạ thuốc rồi. Uyển Nguyệt, anh đưa em đến bệnh viện. Chiêu gia, ngài xuống xe. Chiêu gia, dù ngài có chuyện gì đi nữa, chuyện đó để sau hãy nói. Vợ tôi bị người ta bỏ thuốc rồi, giờ cần phải đến bệnh viện ngay. Tôi bảo này, xuống xe. Chiêu gia, ngài. Trợ lý Vương, đập nát cửa xe này cho tôi. Rõ. Lên cho tôi. Dù anh là thái tử của giới thượng lưu Bắc Kinh thì cũng không thể quá đáng như vậy chứ. Lục Chiêu, anh làm cái gì vậy? Thả Uyển Nguyệt xuống, cô ấy cần đến bệnh viện. Lục Chiêu. Lục Chiêu, anh thả Uyển Nguyệt xuống, cô ấy cần đến bệnh viện. Lục Chiêu, đồ khốn này. Thả Uyển Nguyệt xuống ngay. Mày còn chẳng bằng một ngón tay của Chiêu gia chúng tao. Chẳng hiểu sao lúc trước cô Giang lại chọn mày nữa. Anh em, tiếp đón nó cho tử tế vào. Coi như là để bù đắp cho những tổn thương anh ta gây ra cho cô Giang trước đây. Anh em, lên. Lục Chiêu, anh bị mất trí à? Dừng lại ngay. Tôi bảo anh dừng lại. Tôi sắp không chịu nổi nữa rồi. Baby, you are my light， 你点亮我的爱。Forever shy， 命中注定的安排，我明白。是命运的
Xin lỗi. Vừa nãy, anh hơi mất kiểm soát. Tôi bị người ta bỏ thuốc rồi. Phiền anh đưa tôi đến bệnh viện với. Uyển Nguyệt, anh không muốn đưa em đến bệnh viện. Bởi vì anh cũng có thể là liều thuốc giải đó. Ý của ngài là sao? Em biết anh có ý gì mà. Anh thích em. Thích từ rất lâu rồi. Em còn nhớ 9 năm trước, trong con hẻm tối tăm đó, bộ đồng phục đẫm máu ấy không? Anh là cậu bé đó sao? Năm đó, anh tuyệt vọng, gục ngã bên đường. Em tựa như nữ thần hy vọng, đã cho anh niềm tin để sống tiếp. Đợi đến khi anh tìm thấy em, thì em đã đi lấy chồng rồi. Thật ra anh biết, ý nghĩ đầu tiên của mình chính là muốn giành lại em. Nhưng anh đã không làm vậy. Anh nghĩ rằng chỉ cần biết em hạnh phúc là được rồi. Thế nên, sau khi biết Cận Thời Xuyên phản bội tôi, anh ấy đã xuất hiện. Anh ấy đã thầm lặng yêu tôi suốt 9 năm. Nhìn tôi kết hôn, nhìn tôi sinh con. Vào lúc tôi khó khăn nhất, đã đứng ra giúp đỡ. Uyển Nguyệt, anh đã đợi 9 năm rồi. Nếu như em cũng từng đợi một người suốt 9 năm, thì em sẽ thấy bây giờ anh lý trí đến đáng sợ. Không ổn rồi. Tác dụng của thuốc lại phát huy rồi. Tại sao mình lại đột nhiên cảm thấy rất xót xa cho anh ấy? Đúng rồi, chắc chắn là do tác dụng của thuốc. Chắc chắn là vậy rồi. Về nhà anh đi. Uyển Nguyệt, em có biết anh là ai không? Anh không muốn lúc em không tỉnh táo mà lợi dụng. Em biết anh là A Chiêu, người đàn ông đã đợi em suốt 9 năm qua. Uyển Nguyệt, em có nguyện ý làm người phụ nữ của anh không? Cô Giang, có phải cô đang nói với tôi rằng cô vẫn còn có thể tái giá đúng không? Uyển Nguyệt, anh đã đợi em 9 năm rồi. Nếu em cũng từng đợi một người suốt 9 năm, em sẽ thấy bây giờ anh lý trí đến đáng sợ. Em đồng ý. Đây là lần đầu tiên tôi thấy một người phụ nữ ăn xong chùi mép mà không muốn chịu trách nhiệm đấy. Giang tổng, dù sao em cũng là mẹ của một đứa trẻ rồi. Tôi không có, anh đừng có nói bậy. Người trưởng thành nên tự chịu trách nhiệm với hành vi của mình. Tôi chỉ đang vội về nhà cho con bú thôi. Đúng, đang vội cho con bú. Thật sao? Tôi lừa anh làm gì chứ? Đợi tôi giải quyết xong việc nhà tôi sẽ quay lại chịu trách nhiệm với anh. Được chưa? Được thôi. Nhưng nếu anh muốn nuốt lời không chịu trách nhiệm, thì tôi sẽ công trai với truyền thông về hành vi thất tín của chú chủ tịch tập đoàn Tinh Thần. Lục Chiêu, anh thông minh thật đấy. Nguyệt Nguyệt cũng rất thông minh mà. Giúp tôi điều tra xem kẻ nào đã bỏ thuốc Uyển Nguyệt tối qua. Anh Thời Xuyên, anh đừng vứt đồ của em. Em thật lòng yêu anh mà. Cô lừa dối tôi bao lâu nay, thậm chí còn khiến tôi phải tự tay đuổi đứa con gái ruột của tôi và Uyển Nguyệt ra khỏi nhà. Cô không cảm thấy chút hổ thẹn nào sao? Tại sao em phải hổ thẹn? Là Giang Uyển Nguyệt đáng đời. Tôi nhất định phải cướp lại mọi thứ của cô ta. Tôi nhất định phải sống tốt hơn cô ta. Đi đi. Tôi không muốn nhìn thấy cô nữa. Ba mẹ, con là Tiên Nhi đây. Con về rồi. Ba mẹ mở cửa đi. Con xin ba mẹ, mở cửa cho con đi. Con cầu xin ba mẹ, mở cửa đi mà.
Con cầu xin ba mẹ. Ba mẹ mở cửa đi. Con cầu xin ba mẹ mở cửa. Đứng lại. Không ai được phép mở cửa cho nó. Giang Thành, dù Tiên Nhi không phải con ruột của ông, nhưng ông cũng đã cưng chiều nó bao nhiêu năm nay rồi. Chẳng lẽ ông thật sự nỡ đuổi nó ra khỏi nhà sao? Cô còn mặt mũi mà nhắc đến sao? Tôi thay người khác nuôi nấng đứa trẻ đó bao nhiêu năm trời. Tôi chẳng khác nào một thằng ngốc. Giờ nó đã bị nhà họ Cần đuổi ra khỏi cửa, chẳng còn giá trị gì với nhà họ Giang chúng ta nữa. Tôi nói cho cô biết, ai dám mở cửa cho nó thì cứ việc cút ra ngoài cùng với nó. Ông... Các người là ai? Buông tôi ra. Các người dựa vào đâu mà bắt tôi? Chiêu gia, hôm qua đã điều tra ra kẻ hạ thuốc Giang tổng chính là Giang Tiên Nhi. Hiện tại người của chúng ta đã khống chế được cô ta rồi. Trợ lý Vương, cậu nói xem, có những người cứ không chịu nghe điện thoại là sao nhỉ? Lại hỏi tôi à? Nếu tôi trả lời sai liệu có bị cử sang châu Phi đào than không đây? Thôi bỏ đi, đã không chủ động tìm tôi thì chúng ta đi tìm cô ta, dẫn người đến tinh thần bắt người đi. Vâng. Đó là ai vậy? Hình như đứng ở cửa lâu lắm rồi. Cậu không biết sao, đó là chồng cũ của Giang tổng đấy. Đây chính là kẻ đã bỏ rơi Giang tổng của chúng ta. Gã đàn ông tồi ngoại tình đó sao? Hắn ta đáng đời. Sao hắn lại đến đây? Uyển Nguyệt, em tan làm rồi à? Để anh đưa em về nhà nhé, tránh xa tôi ra. Hèn gì ông ba tồi của mình lại phải theo đuổi vợ vất vả thế. Đến chuyện mẹ bị dị ứng phấn hoa mà ông ấy cũng không biết. Anh không có ý gì khác, chỉ muốn nói chuyện tử tế với em thôi. Tôi và anh chẳng có gì để nói cả, bảo bối. Sao anh ta lại đến đây? Bảo bối, tan làm rồi à? Sao không gọi điện cho anh? Đừng gọi tôi như thế, bao nhiêu người đang nhìn kìa. Xấu hổ quá đi mất. Người này lại là ai nữa vậy? Vốn dĩ cứ tưởng chồng cũ của Giang tổng đã đủ đẹp trai rồi, giờ so với anh ta thì đúng là bị đè bẹp hoàn toàn. Lần này cậu đừng có mơ tưởng nữa. Đã nghe danh nhà họ Lục ở Kinh Thành chưa? Anh ta chính là cậu ấm lá ngọc cành vàng đấy. Người nhà họ Cận so với anh ta còn chưa đủ tầm đâu. Mối quan hệ giữa anh ta và Giang tổng có vẻ không bình thường chút nào. Còn gọi Giang tổng là bảo bối nữa kìa. Sao Lục Chiêu lại gọi là mommy là bảo bối? Chẳng lẽ hôm qua mommy bị bỏ thuốc rồi chú ấy với mommy? Chiêu gia, anh cũng là một nhân vật có máu mặt ở Kinh Thành. Chuyện cướp vợ người khác truyền ra ngoài không hay cho anh đâu. Anh đúng là bị cách tự tô vẽ cho mình đấy. Chưa nói đến việc Nguyệt Nguyệt đã ly hôn với anh, thì dù cho chưa ly hôn, tôi cướp thì đã sao nào? Anh, người đàn ông như anh hoàn toàn không xứng với chân tình của Nguyệt Nguyệt. Kết hôn chưa được bao lâu đã ngoại tình với người đàn bà khác, lại còn mặc kệ Tiểu Tam, ức hiếp vợ mình. Vậy mà anh lại như một con rùa rụt cổ, giả mù giả điếc. Nếu không phải Nguyệt Nguyệt sớm nhìn thấu bộ mặt thật của anh, có phải anh còn định hai cô ấy cướp thận cho Tiểu Tam không? Sao hắn ta lại biết? Nếu tôi là anh thì đã chẳng còn mặt mũi nào để xuất hiện trước mặt Nguyệt Nguyệt nữa. Nếu anh thực sự là một người đàn ông thì hãy buông tay sớm đi, để tôi mang lại hạnh phúc cho cô ấy. Lục Chiêu, anh bảo họ buông tôi ra đi. A Nguyệt, trước đây cô là người phụ nữ của tôi, sau này cũng vậy. Buông tôi ra hết đi. Sao anh lại đến đây? Sao vừa nãy không nghe điện thoại của anh? Em vừa họp nên để điện thoại chế độ im lặng. Anh có việc gì không? Với mối quan hệ của chúng ta, không có việc gì thì không được tìm em sao? Anh im miệng đi. Tôi đã nói rồi, tôi đã giải quyết xong chuyện trong nhà rồi, sẽ trả lời cho cậu. Chú đẹp trai đang đợi mẹ chịu trách nhiệm với chú ấy sao? Thôi không trêu em nữa. Kẻ đã bỏ thuốc cậu tối qua, anh tìm ra rồi, là Giang Tiên Nhi. Đưa em qua đó. Giang Uyển Nguyệt, đồ tiện nhân, tôi biết ngay là cô mà. Cô bắt tôi thì có ích gì chứ? Tôi nói cho cô biết, Giang Uyển Nguyệt, anh Thời Xuyên không yêu cô đâu. Người anh ấy yêu từ trước đến nay là tôi. Buổi tiệc hôm đó chính là cô đã bỏ thuốc tôi. Đúng vậy, là tôi làm đấy. Thì sao nào? Đợi đến khi cô ngủ với gã đàn ông hoang dã đó thân bại danh liệt, anh Thời Xuyên sẽ không còn tơ tưởng đến cô nữa. Bao nhiêu năm qua cô cướp của tôi chừng đó thứ vẫn chưa đủ sao? Bởi vì từ nhỏ tôi đã ưu tú hơn cô, xinh đẹp hơn cô. Nhưng tại sao ba và thầy cô và trong mắt những người lớn đó, họ chỉ nhìn thấy sự chăm chỉ của cô cùng với sự lương thiện của cô? Tao không phục. Cho nên tao ghen tị. Tao ngán chân mày. Tao thề sẽ cướp đi tất cả mọi thứ của mày, bao gồm cả váy của mày, đồ chơi và cả ba của mày nữa. Khi tao biết được anh Thời Xuyên kết hôn với mày chỉ vì lá bùa bình an, tao đã cướp luôn cả lá bùa bình an của mày và cả anh Thời Xuyên.
Chỉ cần làm mày thấy khó chịu là được, thì tao chẳng sợ gì cả. Tôi chưa bao giờ nghĩ đến việc tranh giành bất cứ thứ gì của cô. Ngược lại, chính mẹ cô đã cướp chồng của mẹ tôi, lại còn muốn hại con gái tôi. Hai mẹ con cô làm đủ mọi chuyện ác độc, rồi cô sẽ phải nhận quả báo thôi. Tôi không sợ. Cho dù tôi có phải nhận quả báo, thì cô cũng đừng hòng được yên ổn. Lục Chiêu, loại người này không đáng để anh phải nhúng tay vào đâu. Hãy tống cô ta vào tù mà ăn cơm tù đi. Được, nghe theo em. Tiên Nhi, mẹ Uyển Nguyệt, Giang Uyển Nguyệt. Tiên Nhi là đứa con gái duy nhất của tôi. Xin cô hãy tha cho con bé. Tôi cầu xin cô, nó là em gái của cô mà. Tất cả những chuyện này đều là do tôi xúi giục nó làm. Cũng là tôi đã cướp đi chồng của mẹ cô. Tôi cầu xin cô, tất cả đều là lỗi của tôi. Tôi cầu xin cô tha cho Tiên Nhi đi. Tôi cầu xin cô mà. Mẹ đừng cầu xin loại người này. Các người buông tôi ra, buông ra. Hai mẹ con các người làm đủ chuyện ác. Đợi khi tôi tìm ra sự thật về cái chết của mẹ tôi sẽ tống bà vào tù, để bà vào đó cùng con gái bà, Giang Uyển Nguyệt. Mẹ cô không phải do tôi ép chết. Lời này có ý gì? Mẹ, đừng nghe bà ta nói bậy. Bà ta đang lừa mẹ đấy. Người đâu? Đưa bà ta xuống cho ta. Giang Uyển Nguyệt, chẳng lẽ cô không muốn biết năm đó mẹ cô đã chết như thế nào sao? Dừng tay. Đưa đi. Lục Chiêu, dừng lại. Nhìn phản ứng của Lục Chiêu xem. Có lẽ anh ta cũng biết sự thật năm đó, chỉ muốn ngăn cản mẹ. Chuyện gì đã xảy ra với mẹ tôi năm đó? Tại sao bà ấy lại đột ngột phát bệnh rồi qua đời trong bệnh viện? Chỉ cần cô thả hai mẹ con tôi ra, tôi sẽ nói cho cô biết sự thật. Được, tôi hứa với bà. Ốt cuộc chuyện này vẫn không thể giấu mãi được. Con à, mẹ của con, Đỗ Nghiên, chính là do bà con, Giang Thành, tự tay sát hại. Uyển Nguyệt, không sao chứ? Tôi không sao. Bà cứ nói tiếp đi, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Năm đó, ba con đã mua cho mẹ con một hợp đồng bảo hiểm giá trên trời, nhưng bà ấy đã phát hiện ra. Mình à, bảo hiểm đã làm xong rồi. Vâng, người của công ty bảo hiểm nói rằng Đỗ Nghiên là con gái độc nhất của nhà họ Đỗ, thân giá rất cao. Nếu chẳng may bà ấy qua đời, chúng ta có thể nhận được khoản bồi thường 30 triệu. 30 triệu nhiều vậy sao? Bà ấy bây giờ vẫn còn trẻ như vậy. Đợi bà ta chết đi, phải đợi đến bao giờ? Này, yên tâm đi, anh đã bỏ thuốc độc chậm vào thuốc bổ của bà ta rồi. Không quá 2 tháng nữa bà ta sẽ chết một cách không hay không biết. Anh yêu, anh thông minh thật đấy. Vợ à, sao em lại đến đây? Đừng giấu nữa, vừa nãy đứng ngoài cửa em nghe thấy hết rồi. Em yêu, em hiểu lầm rồi, chúng tôi không có ý đó. Giang Thành, Lý Phượng, một người là chồng tôi, một người là bạn thân nhất thời đại học của tôi. Sao hai người có thể đối xử với tôi như vậy? Đỗ Nghiên, cô nói vậy thì chẳng còn ý nghĩa gì nữa. Chúng tôi đã làm gì cô chứ? Ngay từ hồi đại học, tôi đã ở bên Giang Thành rồi. Nếu không phải vì cô là đại tiểu thư nhà họ Đỗ, thì anh ấy đã chẳng thèm để mắt đến cô đâu. Ái chà, giờ tôi đã mang thai rồi. Đứa bé trong bụng tôi tất nhiên là phải ở cùng với cha ruột của nó rồi. Hai người đúng là trai tài gái sắc. Giang Thành, tôi muốn ly hôn với anh. Anh đã giết cô ta rồi. Anh mau đi xem đi. Xem cô ta đã chết chưa? Chết chưa hả? Đừng gào nữa, cô ta vẫn chưa chết đâu. Đáng ghét. Hóa ra ông ngoại tôi lại là một gã cặn bã ngoại tình và hại vợ. Con có biết không, Đỗ Nghiên vốn dĩ không phải chết ngay lập tức, mà là lúc đang cấp cứu trong bệnh viện đã bị cha ruột của con rút ống thở. Cô ấy cứ thế nhìn người mình yêu nhất tự tay hại mình. Được rồi, đưa bọn họ đi đi. Đây chính là nữ chính trong tiểu thuyết Ngược Tâm sao? Nhưng tác giả thực sự đã viết về mẹ thảm quá rồi. Nếu không có chú đẹp trai thì mẹ phải làm sao đây? Lục Chiêu, bà ấy là mẹ của em đấy. Đó là vợ của ông ta mà. Sao ông ta có thể nhẫn tâm như vậy chứ? Sao ông ta có thể tàn nhẫn đến thế? Loại người như Giang Thành vốn là vậy mà. Hắn đã ngoại tình được thì cũng có thể giết hại thôi.
Uyển Nguyệt, nếu em không nỡ ra tay, anh sẽ giúp em để hắn phải nhận lấy quả báo thích đáng. Không, em muốn tự tay tống hắn vào tù. Này cảnh sát, các người bắt tôi làm gì? Giang Thành, có người tố cáo anh sát hại vợ trục lợi bảo hiểm. Qua xác minh, anh thực sự có hành vi trục lợi bảo hiểm không? Chúng tôi bắt giữ ông theo pháp luật. Cái này tôi không có. Tôi không, các người bắt nhầm người rồi. Chắc chắn là có kẻ hãm hại tôi. Vậy nếu là tôi tố cáo thì sao? Giang Uyển Nguyệt, được lắm. Tao biết ngay là đứa con nghịch tử như mày mà. Sao nào, mày định tố cáo chính cha ruột của mình đấy à? Mày còn chút lương tâm nào không hả? Không có tao thì lấy đâu ra mày hả? Thật không ngờ có ngày hôm nay, không ngờ cũng có ngày tôi được nghe hai chữ lương tâm từ miệng ông. Giang Thành, ông hỏi tôi có lương tâm hay không ư? Lúc ông ra tay với mẹ tôi, chẳng lẽ ông đã là một kẻ không còn tim rồi sao? Cô đều biết cả rồi. Đưa đi. Tôi muốn hỏi ông câu cuối cùng. Rốt cuộc ông đã từng thực lòng yêu mẹ tôi chưa? Người đàn bà ngốc đó, khờ khạo đến mức đáng thương. Tôi chỉ cần giả vờ thích cô ta, là cô ta đã yêu tôi đến mức chết đi sống lại. Nếu không phải thấy nhà ông ngoại cô có tiền, thì tôi đã chẳng cưới cô ta. Lục Chiêu, khi em lên 3 tuổi, mẹ đã qua đời rồi. Trong ký ức của em, bà ấy là một người phụ nữ vô cùng thanh lịch và dịu dàng. Dù là lúc nào bà ấy cũng luôn nở nụ cười nhẹ nhàng với mọi người. Nhưng em không ngờ rằng một người tốt đẹp như vậy sẽ bị tình yêu làm cho mờ mắt. Mẹ cứ ngỡ người đàn ông đó là cả thế giới của mình. Nhưng nào ngờ, đó lại là viên đạn găm thẳng vào tim bà ấy đau đớn nhất. Những đạo lý này cũng là sau khi ly hôn em mới hiểu ra. Uyển Nguyệt, chúng ta nói chuyện một chút được không? Uyển Nguyệt, chúng ta nói chuyện một chút được không, em? Chúng ta qua đằng kia nói đi. Này, ông ba dượng này của tôi có vẻ không vui rồi. Có lời gì anh cứ nói hết ngay bây giờ đi. Từ nay về sau, chúng ta đừng gặp lại nhau nữa. Uyển Nguyệt, đừng có động tay động chân ở đây. Nếu không tôi sẽ không giữ thể diện cho anh đâu, mà sẽ cho anh một cái tát để anh tỉnh táo lại. Ba ruột của mình ơi, nếu ba còn dám lại gần đụng vào mẹ, thì ông ba dượng hờ này chắc chắn sẽ phế tay ba ruột mất thôi. Uyển Nguyệt, anh biết mình sai rồi. Em có thể tha thứ cho anh không? Cận Thời Xuyên, vết thương không phải cứ lành là sẽ hết đau. Những vết sẹo đó sẽ mãi in hằn trong tim, không thể nào xóa nhòa. Nhưng anh thật sự không hiểu. Rõ ràng hồi còn nhỏ, người cứu em là anh. Người tặng em bùa bình an cũng là anh. Tại sao chúng ta lại đi đến bước đường này? Chúng ta yêu nhau mà, phải không? Có lẽ chúng ta từng yêu nhau rất nhiều. Nhưng anh, vì một lá bùa bình an mà vứt bỏ tất cả. Là anh đã phản bội tình yêu của chúng ta. Anh sẽ không buông tay đâu. Vậy thì cứ chờ xem nhà họ Lục trừng phạt nhà họ Cận đi. Từ nay về sau, cho dù Lục Chiêu có làm gì anh, tôi cũng sẽ không can thiệp nữa. Chúng ta đi thôi. Mẹ ơi, mẹ không biết đâu. Vừa nãy cái ông ba dượng hờ của con mặt mũi khó coi, cứ như sắp chết đến nơi ấy. Thật sự là dọa chết con rồi. Em chỉ nói với anh ta vài câu thôi mà. Có cần phải căng thẳng thế không chứ? Em còn chưa chịu trách nhiệm với anh đâu đấy. Nếu em mà tái hôn với người cũ thật, thì anh biết khóc lóc với ai đây? Tuy ông ba dượng hờ này đúng là rất tốt, nhưng mà chỉ là nhân vật phụ thôi. Mẹ chắc chắn sẽ tái hôn với ông ba tồi đó, vì người ta là nam nữ chính mà. Còn ông ba dượng hờ này của con cơ bản là hết hy vọng rồi. Dù thế nào đi nữa, tôi tuyệt đối sẽ không để Giang Uyển Nguyệt rời xa tôi. Tôi sẽ không quay đầu lại đâu. Tôi không muốn trở về bên cạnh Cận Thời Xuyên, người khiến tôi ngạt thở như trong lồng giam đó nữa. Giang Uyển Nguyệt, cho dù phải đánh cược cả nhà họ Cận, tôi cũng phải khiến em đổi ý, quay trở về bên cạnh tôi. Vậy ra anh cũng có thể nghe thấy tiếng lòng của Noãn Noãn, đúng không? Xem ra chỉ có những người Noãn Noãn tin tưởng, hoặc là người có quan hệ huyết thống với con bé, mới có thể nghe thấy tiếng lòng của con bé. Vậy nên những lời con bé vừa nói anh cũng đều nghe thấy rồi. Nếu anh đoán không lầm, chúng ta là nhân vật trong một cuốn tiểu thuyết ngược tâm, còn em và Cận Thời Xuyên là nam nữ chính. Mọi ân oán tình cảm giữa hai người, thậm chí là bất cứ chuyện nhỏ nào đều đã được tác giả viết vào cốt truyện.
Vậy nên tất cả những gì em phải chịu đựng trước đây đều là do tác giả sắp đặt cả. Có lẽ tiếng lòng của Noãn Noãn đã thay đổi vận mệnh của em rồi. Thế là cốt truyện trở nên mất kiểm soát. Ngay cả anh, một nhân vật chỉ xuất hiện trong nguyên tác để làm nền cho sự nghiệp của nam chính, cũng có cơ hội xuất hiện bên cạnh em, nữ chính đây, và còn có cả đất diễn. Thế nhưng em là chính mình mà. Em có nhân cách độc lập của riêng mình. Em không muốn phải tái hôn với Cận Thời Xuyên như những gì tác giả đã sắp đặt. Vậy nên chúng ta cần phải biết trong cốt truyện của nguyên tác chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo đây. Con đói quá. Mẹ ơi, con muốn ăn cơm. Giờ cha em đã vào tù rồi. Em chẳng còn người thân nào nữa. Sau này em phải làm sao đây? Nếu em muốn, anh có thể chăm sóc hai mẹ con em. Chú có ý đồ gì hả? Ông ba tôi đó sớm muộn gì cũng sẽ tái hôn với mẹ mình thôi. Để mình nghĩ xem nào. Cốt truyện này đã đi đến đâu rồi nhỉ? Không đúng. Mẹ chưa tìm ra mỏ vàng, cũng chưa giành được tinh thần, cũng không gặp được Lục Chiêu, mà là bị Giang Tiên Nhi lấy mất quả thận. Không sao đâu. Đã là ông trời sắp đặt cho anh xuất hiện bên cạnh em. Anh nhất định sẽ không để em xảy ra chuyện gì. Chẳng lẽ cuối cùng mình vẫn không thể thoát khỏi số phận đã định sẵn sao? Lục Chiêu này, thực ra có chuyện này em vẫn luôn muốn hỏi anh. Tại sao anh lại đối xử tốt với em vậy? Chỉ vì nhiều năm trước em đã khoác cho anh một chiếc áo khoác sao? Vào lúc em không hay biết, anh đã dõi theo em rất lâu rồi. Trong suốt những năm tháng âm thầm dõi theo em, trái tim này của anh sớm đã chẳng còn thuộc về anh nữa rồi. Nếu không phải vì cái cốt truyện chết tiệt này, em vốn dĩ sẽ chẳng bao giờ gả cho tên cặn bã Cận Thời Xuyên đó, càng không phải chịu đựng mọi bi kịch sau này. Vậy nên, Uyển Nguyệt, em có dám cùng anh xé nát kịch bản này không? Xé nát kịch bản? Liệu chúng ta có thể thay đổi vận mệnh đã định sẵn? Nhưng anh ấy là Lục Chiêu, là vị thái tử gia kiêu ngạo nhất của giới thượng lưu kinh thành. Tôi không muốn anh ấy phải thua, càng không muốn anh ấy vì tôi mà thua cuộc. Được, chúng ta cùng nhau xé nát kịch bản này. Lần này em sẽ tự mình chọn nam chính của riêng mình. Em không phải là con búp bê mặt người điều khiển. Em là Giang Uyển Nguyệt. Đây đúng là tình yêu tuyệt mỹ mà. Cả hai người họ chẳng nói với nhau mấy câu, nhưng dường như họ đều hiểu đối phương đang nghĩ gì. Mẹ ơi, vẫn còn có con ở đây mà. Con sẽ cùng mọi người xé nát nó. Kịch bản này. Trợ lý Vương cử vài người âm thầm bảo vệ Uyển Nguyệt. Vâng, Chiêu gia. Phải rồi. Nhớ kỹ, đừng làm phiền cuộc sống thường ngày của cô ấy. Vâng, tôi đi sắp xếp ngay đây. Lục Chiêu, gặp nhau một chút đi. Được thôi. Chiêu gia, xin ngài hãy tha cho vợ tôi. Còn nữa, anh có quyền có thế. Người phụ nữ nào mà anh chẳng tìm được? Tại sao cứ phải dây dưa với một người phụ nữ đã ly hôn? Giang Uyển Nguyệt mà biết anh ở bên ngoài làm hoen ố danh dự của cô ấy như vậy, cô ấy chỉ là nhất thời bị mê hoặc thôi, sớm muộn gì cũng sẽ quay đầu. Chúng tôi có một đứa con, đó chính là sợi dây liên kết quan trọng nhất giữa chúng tôi. Trước đây cô ấy yêu anh đến thế, vậy mà anh đã đối xử với cô ấy ra sao? Con người không thể trơ trẽn đến mức đó chứ. Cận Thời Xuyên, cậu đang đánh cược rằng cô ấy sẽ mềm lòng sao? Nhưng cậu đã nghĩ cô ấy quá yếu đuối rồi. Phụ nữ giống dĩ yếu mềm, nhưng làm mẹ thì sẽ kiên cường. Kể từ khoảnh khắc cô ấy sinh ra Noãn Noãn, cô ấy đã không còn là Giang Uyển Nguyệt yếu đuối này nào nữa. Không, Uyển Nguyệt yêu tôi. Nếu không thì cô ấy đã chẳng sinh con cho tôi. Cô ấy sẽ không từ bỏ tôi đâu. Hay là thế này đi, chúng ta cá cược một ván nhé. Cậu đoán xem nếu bây giờ tôi gọi cho cô ấy hỏi anh trước hay hỏi tôi trước? Nguyệt Nguyệt, chồng cũ của em đánh anh. Uyển Nguyệt, em nhìn mặt anh đi. Anh không sao chứ? Cận Thời Xuyên, anh bị mất trí à? Anh đánh Lục Chiêu làm gì? Tôi đánh cậu ta đấy. Anh không sao đâu. Thật sự không sao, khá lắm. Thật là đặc sắc. Mẹ đúng là bao che cho người nhà quá nhỉ. Người sáng mắt nào cũng nhìn ra được. Vết thương của người cha tội nặng hơn cha dượng nhiều. Thế còn vết thương trên cổ anh, em nhớ lại cho kỹ đi. Là tối hôm qua. Ai cắn đây? Con vẫn chỉ là một đứa trẻ thôi.
Thực sự không muốn hiểu ngay đâu. Trình độ của người cha dượng hờ này của tôi thật sự quá cao tay rồi. Như anh thấy đấy, hiện tại tôi đã tìm được người tốt hơn anh rồi. Nếu anh thực sự quan tâm đến tôi, quan tâm đến Noãn Viện, từ nay về sau, xin anh đừng làm phiền cuộc sống của chúng tôi nữa. Đi thôi. Mình thực sự nên buông tay sao? Thực ra, em đã sớm biết anh cố ý làm vậy rồi đúng không? Dù sao thì ở giới thượng lưu Bắc Kinh này, ai dám đụng đến Chiêu gia chứ? Vậy tại sao em còn đến đây? Em chỉ muốn Cận Thời Xuyên từ bỏ hy vọng thôi. Đến lúc phải chấm dứt với anh ta thì phải dứt khoát hoàn toàn, không để lại chút vương vấn nào. Mẹ đừng có cứng miệng nữa. Con nhìn mà không chịu nổi nữa rồi. Thực ra mẹ chỉ là sợ ba dượng gặp chuyện thôi. Mẹ lo lắng cho chú ấy, xót xa cho chú ấy. Người trong tiểu thuyết các người không chịu mở miệng thì để con nói thay cho. Mẹ đâu có. Mẹ thực sự không có mà. Chú ấy tài giỏi như vậy thì làm sao đến lượt mẹ phải lo lắng cho chú ấy chứ? Noãn Noãn toàn nói bậy thôi. Anh biết mà. Con đâu có nói bậy. Mẹ thích chú ấy đến mức không chịu nổi rồi còn gì. Có gì mà không dám thừa nhận chứ. Thôi bỏ đi. Mẹ không giải thích nữa. Chấp nhặt với một đứa trẻ con làm gì cơ chứ? Đúng đó mẹ ơi. Con thích đọc mấy câu chuyện ngọt ngào. Mẹ và ba dượng cứ vui vẻ hạnh phúc bên nhau đi. Con thật là... Tiên Nhi, Tiên Nhi, Tiên Nhi, con sao thế? Đừng làm mẹ sợ. Tiên Nhi, Tiên Nhi, con tỉnh lại đi con. Tiên Nhi, con bị làm sao thế này? Tiên Nhi, Tiên Nhi, cuối cùng con cũng tỉnh rồi. Con còn thấy chỗ nào khó chịu không? Mẹ, con mắc bệnh gì vậy à? Tại sao con lại đột nhiên ngất xỉu? Bác sĩ nói con bị bệnh thận. Chỉ còn chưa đầy 1 tháng nữa thôi. Chỉ còn cách thay thận thôi. Không thể nào. Chuyện này không thể nào. Tiên Nhi, nhất định sẽ có cách mà. Dù mẹ có phải bán nhà bán cửa cũng sẽ chữa bệnh cho con. Thái tử gia tập đoàn Lục Thị sẽ đính hôn với Giang Uyển Nguyệt, tổng tài đoàn tinh thần sau 1 tháng nữa. Được biết, nhiều lãnh đạo tập đoàn đã gửi lời chúc phúc đến cặp đôi mới. Tại sao chứ? Tại sao Giang Uyển Nguyệt lại sống tốt hơn con? Con không cam tâm. Chẳng phải con đã thắng rồi sao? Chẳng phải anh Thời Xuyên đã ly hôn với cô ta rồi sao? Nhưng tại sao người phải làm việc quần quật ở nhà hàng, mỗi ngày chỉ kiếm được vài chục đồng lại là con? Tại sao Giang Uyển Nguyệt lại có thể kết hôn với thái tử gia giới thượng lưu Bắc Kinh, còn con thì chỉ có thể chờ chết ở đây? Mẹ nói cho con biết đi. Tại sao lại như vậy? Đó là số phận rồi. Không. Con không chấp nhận số phận. Nhất định còn có cách khác. Con đang làm gì vậy? Mẹ, chẳng phải bệnh viện nói con chỉ có thể sống tiếp nếu được thay thận sao? Mẹ giúp con đi. Mẹ lấy quả thận của Giang Uyển Nguyệt đưa cho con được không? Tiên Nhi, con đang nói cái gì vậy? Con không cần biết. Mẹ không phải là mẹ của con sao? Mẹ không thương con sao? Chẳng lẽ mẹ muốn nhìn con chết đi sao? Nếu mẹ cũng không giúp con, vậy bây giờ con đi chết đây. Tiên Nhi, mẹ cầu xin con. Mẹ cầu xin con đừng làm mẹ sợ. Tiên Nhi, mẹ hứa với con, chỉ cần con sống thật tốt, mẹ sẽ giúp con mọi thứ. Giúp con mọi thứ. Tiên Nhi, Tiên Nhi. Con gái ngoan, hôm nay ba tang làm sớm, hai cha con mình cùng đi đón mẹ tang làm nhé, tạo cho mẹ một bất ngờ, được không? Dượng à, lý do của Dượng nghe đường hoàng quá đấy. Rõ ràng là Dượng không thể rời xa mẹ con dù chỉ 1 phút. Ôi chao, đừng vạch trần Dượng như thế chứ, Dượng cũng cần giữ thể diện mà.
Lục Tổng, sao ngài lại đến đây? Giang Tổng đâu, tôi đến đón cô ấy tan làm. Giang Tổng xuống bãi đổ xe lấy xe rồi ạ. Để tôi dẫn ngài qua đó. Lý Phượng, bà định làm gì? Làm gì vậy? Giang Uyển Nguyệt. Cốt truyện trong tiểu thuyết đã ứng nghiệm rồi. Giang Uyển Nguyệt, cô ngoan ngoãn, hiến thận cho Tiên Nhi đi. Lý Phượng, hại người là phạm pháp đấy. Bà đã nghĩ kỹ chưa? Giang Uyển Nguyệt, đi chết đi. Bắt lấy cô ta. Em không sao chứ? Em không sao. Buông tôi ra. Anh làm cái gì vậy? Làm gì chứ? Bà hại tôi là vì Giang Tiên Nhi đúng không? Cô ta bị bệnh thận, phải không cô? Sao cô biết chuyện đó? Buông ra. Uyển Nguyệt, tôi cầu xin cô tha cho tôi đi. Tiên Nhi cô ấy bị bệnh rồi, bên cạnh cô ấy không thể thiếu người được. Tôi cầu xin cô tha cho tôi có được không? Tôi cầu xin cô hãy tha cho nó, tha cho bà. Rồi bà hãy lấy thận của Uyển Nhi cho con gái bà. Không đâu, không thể nào. Trước khi đến đây, tôi đã ký thỏa thuận hiến tạng rồi. Nếu không lấy được thận của Giang Uyển Nguyệt, tôi sẽ lấy thận của chính mình để thay cho con gái tôi. Uyển Nguyệt, mẹ biết bao năm qua hai mẹ con ta đã có lỗi với con. Nhưng Tiên Nhi, con bé còn trẻ quá, nó không thể chết được. Tôi cầu xin cô, hãy thấu hiểu cho tấm lòng người mẹ này, có được không? Tôi cầu xin cô, hãy tha cho tôi đi. Tôi cầu xin cô đấy. Lời bà nói nghe còn hay hơn hát. Bà gián tiếp bức tử mẹ tôi. Giang Tiên Nhi lại còn ra tay tàn độc với mẹ tôi nữa. Sao tôi có thể dễ dàng tha cho hai người như vậy được? Thư ký Lý, đưa bà ta đến đồn cảnh sát đi. Giang Uyển Nguyệt, cô lại tuyệt tình đến thế sao? Thôi bỏ đi, để bà ta đi đi. Mẹ ơi, mẹ mất trí rồi sao? Em biết anh đang thắc mắc, nhưng bà ta cũng vì con gái mình thôi. Em cũng là một người mẹ mà. Thả bà ta ra. Cuối cùng cũng xong phân đoạn hiến thận rồi. Phía sau sẽ không còn gì gây bất lợi cho mẹ nữa. Ý anh là mẹ tôi tìm người hiến thận cho tôi. Đúng vậy, cô chuẩn bị một chút nhé. Chúng tôi sẽ tiến hành phẫu thuật cho cô ngay sau đây. Chắc chắn là mẹ đã thành công rồi. Bà ấy sẽ lấy thận của Giang Uyển Nguyệt để thay cho mình. Tốt quá rồi, mình có thể sống tiếp rồi. Bác sĩ, phiền bác sĩ tìm thêm thuốc mê cho con gái tôi. Tôi muốn con bé ngủ thêm một lát. Như vậy nó sẽ không phải đau lòng nữa. Tiên Nhi, mẹ thật vô dụng. Mẹ chỉ có thể bên con đến đây thôi. Mẹ. Mẹ. Chúc mừng cô Giang, cô hồi phục rất tốt. Quả thận của mẹ cô rất tương thích với cơ thể cô. Ai cơ? Sao vậy cô? Vừa rồi ông nói thận của ai cơ? Cô không biết sao? Mẹ cô đã ký thỏa thuận để hiến thận cho cô mà. Cô nghỉ ngơi cho tốt nhé. Mẹ. Mẹ ơi, con xin lỗi. Con không biết đó là mẹ.
Con xin lỗi. Con chỉ muốn được sống thôi. Nhưng con không hề muốn mẹ phải rời xa. Con sai rồi. Con thực sự biết mình sai rồi. Mẹ ơi! Noãn Noãn, nhìn này, ông đây. Gương mặt nhỏ nhắn của cháu gái tôi mềm mại thật đấy. Anh không biết đâu, từ khi công ty lên sàn chứng khoán đến giờ, tháng nào con bé cũng ở lì trong công ty, gương mặt nhỏ nhắn gầy đi trông thấy. Tôi mới bảo với nó là hai thân già chúng ta vẫn còn khỏe mạnh chán. Thời gian giúp nó trông cháu vẫn còn dư dả. Con bé đó tính tình bướng bỉnh, trong lòng cứ muốn chứng tỏ bản thân. Nó cứ sợ mấy lão già trong công ty xem thường nó. Đúng vậy, mẹ lúc nào cũng bận rộn ở công ty, chẳng có thời gian chơi với con. Đáng lẽ ra Dượng cũng có thể chăm sóc con, nhưng cứ hễ mẹ không có ở đó, chà, cái bản mặt già nua đó của chú ta cứ như ai nợ mấy triệu không bằng. Khó ưa kinh khủng. Thì cũng phải thôi. Thái tử gia nhà họ Lục, cái tâm tư của cậu ta dành cho con gái nuôi của bà, cả giới thượng lưu Bắc Kinh ai mà chẳng biết. Vậy thì tôi phải thay Nguyệt Nguyệt kiểm soát mới được, không thể để thằng nhóc đó bắt nạt con bé được. Giang Uyển Nguyệt, đều tại cô. Nếu không phải tại cô, mẹ đã không chết. Tôi nhất định sẽ xử lý cô. Được rồi. Này vợ à, công ty có chút việc, anh phải đi một chuyến. Được, anh đi đi. Em ở nhà trông Noãn Noãn là được rồi. Vâng. Noãn Noãn tạm biệt ba nào. Chào ông đi con. Ngoan nào, đói rồi phải không? Để bà pha sữa cho con uống nhé. Đến rồi, cơm đến rồi. Đứa bé đâu? Đứa bé đâu rồi? Cái gì? Noãn Noãn mất tích rồi. Mẹ đừng vội, mẹ đã kiểm tra camera chưa? Được, con sẽ cho người đi tìm ngay. Mẹ đừng lo lắng quá, mẹ phải giữ gìn sức khỏe đấy. Hủy cuộc họp hội đồng quản trị lát nữa đi. Vâng. Chiêu gia, cô Noãn Noãn mất tích rồi. Phu nhân bên đó đang phát mất trí lên vì lo lắng. Kẻ thù của Uyển Nguyệt chỉ có hai mẹ con Lý Phượng. Như vậy đi, bảo người của chúng ta lập tức định vị vị trí của Giang Tiên Nhi. Có tin tức gì phải báo ngay cho tôi. Rõ. Anh Thời Xuyên, anh có nhớ em không? Thần kinh. Noãn Noãn đang ở chỗ cô. Nếu muốn cứu con gái mình thì đến phía đông thành phố tìm tôi ở nhà kho bỏ hoang đi. Giang Tiên Nhi, Giang Tiên Nhi. Khóc đi. Cục cưng nhỏ của tôi, càng khóc to càng tốt. Tôi không phải mẹ nhóc đâu. Tôi sẽ không nuông chiều nhóc đâu. Mình đâu có phải. Mình bị ảo thanh sao? Vừa rồi là nhóc con này đang nói chuyện à? Đúng là mô típ tiểu thuyết ngược tâm mà. Nữ phụ đường cùng bắt cóc nữ chính, uy hiếp nam chính. Bắt cóc mình cũng được mà. Chỉ cần mẹ con được an toàn là được. Đúng là nhóc con này đang nói chuyện thật. Con bé đang nói cái gì vậy? Nếu phụ độc ác thì nên làm như vậy. Nhưng Giang Tiên Nhi thực sự quá độc ác rồi. Bao nhiêu lần rồi cứ muốn hãm hại mẹ con. Hèn gì ông ba tồi không đi theo cốt truyện ban đầu mà đứng về phía nữ phụ. Chẳng lẽ mình chỉ là nữ phụ trong một cuốn tiểu thuyết thôi sao? Chẳng phải nhóc nói tôi là nữ phụ sao? Theo cốt truyện ban đầu, anh Thời Xuyên phải yêu tôi chứ, chẳng phải sao? Vậy mà anh ấy lại đuổi tôi ra ngoài. Mẹ cũng chết rồi.
Ba cũng không còn thương tôi nữa. Nhóc nói xem, rốt cuộc là tại sao? Vì cô muốn quá nhiều thứ. Cô vừa muốn giẫm đạp mẹ tôi dưới chân, lại vừa muốn người ba tồi tệ đó yêu thương cô, thậm chí còn muốn cướp đi tình yêu mà ông bà ngoại dành cho mẹ tôi. Không, tất cả là tại Giang Uyển Nguyệt. Tôi không hề sai. Nhóc và người mẹ yếu đuối của nhóc đúng là chẳng thay đổi chút nào. Hù dọa một chút là đã khóc rồi. Giang Tiên Nhi, có phải cô đã bắt cóc Noãn Noãn không? Con bé đang ở đâu? Con bé đang ở đâu? Tôi đang ở nhà kho bỏ hoang phía đông thành phố. Cô qua đây đi. Noãn Noãn, Noãn Noãn. Cô bắt cóc Noãn Noãn chẳng phải là muốn chúng tôi đến đây sao? Cô muốn gì? Muốn bao nhiêu tiền tôi đều có thể cho cô. Anh Thời Xuyên, anh từng nói với em rằng sẽ mãi mãi yêu em. Có thật không? Vốn dĩ là vì cô đã đánh cắp bùa bình an của Uyển Nguyệt nên mới bị cô lừa đến đây. Nếu không phải tại cô thì tôi đã không mất cô ấy. Vậy nên gã cha tôi và bà đê tiện các người hãy cứ hạnh phúc bên nhau mãi đi. Chuyện giữa các người thì liên quan gì đến tôi? Đừng mà. Muốn tôi tha cho báu vật này cũng được thôi, trừ khi hai người các người ngay trước mặt tôi tự tay xử lý Giang Uyển Nguyệt. Nếu không tôi sẽ ném nó. Chuyện đó không thể nào. Người cô hận là tôi. Tôi cầu xin cô hãy tha cho con gái tôi. Cô muốn tôi làm gì cũng được cả. Con gái tôi vô tội. Tôi cầu xin cô hãy tha cho con bé. Mẹ ơi, con không sao đâu. Mẹ không được cầu xin người đàn bà độc ác này. Noãn Noãn, con yên tâm. Mẹ nhất định sẽ cứu con. Con yên tâm đi. Đứng lên trước đã. Chẳng phải cô muốn mạng đền mạng sao? Vậy thì để tôi chết. Cô hãy tha cho Noãn Noãn đi. Lục Chiêu, Lục Chiêu, anh làm cái gì vậy? Lục Chiêu, tại sao? Đứa trẻ này rõ ràng không phải là con gái ruột của anh, mà anh lại có thể làm đến mức này. Con gái của cô ấy chính là con gái của tôi. Không, không thể nào. Trên đời này làm gì có kẻ ngốc như anh chứ. Giang Uyển Nguyệt, tôi xử lý cô. Thời Xuyên, Thời Xuyên. Anh Thời Xuyên, em xin lỗi. Em không cố ý đâu. Em xin lỗi. Tiên Nhi, dừng tay lại đi. Đừng trách Uyển Nguyệt. Nếu muốn trách thì hãy trách anh. Uyển Nguyệt cũng không sai. Tất cả đều là lỗi của anh. Là anh. Là anh đã không đủ tin tưởng Uyển Nguyệt nên mới dung túng cho em. Dung túng cho anh làm nhục cô ấy. Đã gây ra quá nhiều đau khổ. Đã cưới cô ấy về nhà mà vẫn không biết trân trọng cô ấy. Tất cả đã quá muộn rồi. Nhưng mẹ tôi đã không còn nữa rồi. Tiên Nhi, hãy ra đầu thú đi. Quá muộn rồi. Mọi thứ đã quá muộn rồi. Tiên Nhi, Lục Chiêu, Lục Chiêu, Lục Chiêu, Lục Chiêu, anh tỉnh lại đi. A Chiêu, A Chiêu, cuối cùng anh cũng tỉnh rồi. Anh làm em sợ quá. Anh còn chưa cưới được em thì sao anh có thể chết được?
Nhẹ thôi. Đánh nữa là vết thương lại chảy máu đấy. Để em xem một chút. Đến nước này rồi mà còn nghĩ đến chuyện đó. Có thể sống sót để hôn em. Anh thật sự quá hạnh phúc rồi. Không thèm nói chuyện với anh nữa. Mẹ ơi, mẹ đang xấu hổ sao? Con đừng có nói bậy. Mẹ, sau khi kết hôn con ít khi đến thăm mẹ. Không ngờ lần này đến con đã ly hôn rồi. Đây là con gái con, Noãn Noãn. Còn đây là Lục Chiêu, bạn trai của con. Giang Uyển Nguyệt, làm vợ anh nhé. Oa, ba Dượng kìa. Đây là muốn cầu hôn mẹ. Ngay trước mặt bà ngoại sao? Mẹ mau đồng ý với chú ấy đi. Anh không muốn phải đợi đến tận tiệc đính hôn đâu. Muốn nghe lại câu trả lời của em, hãy nói cho anh biết ngay bây giờ đi, Giang Uyển Nguyệt. Em có đồng ý lấy anh không? Anh Lục, quãng đời còn lại xin giao cho anh. Bác gái, bác cứ yên tâm. Cháu nhất định sẽ chăm sóc tốt cho Noãn Noãn và Nguyệt Nguyệt. Mẹ ơi, cuối cùng con cũng tìm được người đàn ông để gửi gắm cả đời mình rồi. Không đúng, con nhớ ra rồi, là cha Dượng đã triệu hồi con đến đây. Với tư cách là một người ngoài cuộc, cha Dượng từng tận mắt chứng kiến tất cả diễn biến của nguyên tác. Cha nói cuộc đời mẹ quá khổ cực, thế nên cha đã tự mình nhập cuộc, triệu hồi tôi vào trong sách để giúp đỡ mẹ. Cha cũng đã biết ngay từ đầu về tất cả những gì mẹ sẽ phải trải qua, cho nên mới có cuộc gặp gỡ giữa cha và mẹ 9 năm trước. Anh xã, có phải vậy không?